Ăn ăn luôn đó, đặt cam cái bàn đó rồi. Mình mua tụi làm đá gì. Mình mua tụi mini mà đá thì làm đá để nước để đồ ăn. Check like phút. Hello các anh em. Hôm nay Béo cùng với lũ game sẽ dự kiến là có thể kết thúc cuộc hành trình ở The Outer World. Thì tôi cũng gần xong hết rồi. Giải quyết DLC này, một DLC này nữa và quét endgame là xong. Dễ lắm. Ôi giời, tốc độ cao 83 cm. Hôm qua thì ở đây chúng ta đã gặp đang xử lý một cái vụ drama gia đình giữa bà mẹ muốn bảo vệ đứa con cùng với chấm dứt cái dự án gọi là chất kích thích dành cho để bóc lột người lao động, còn đứa con thì muốn tiếp tục dự án đấy. Rồi nó quay lại vấn đề là thay vì tư vấn gọi là hỗ trợ để người lao động mà làm việc tốt hơn thì không, họ tạo ra thuốc để kích thích người lao động làm việc tốt hơn. Ok. Đây. Và theo như tôi nhận định sơ qua thì tôi không thích bọn Space Joy. Tôi cũng không thích đứa con luôn, mặc dù contract thì chúng ta là sai với đứa con. Nên là hôm nay chúng ta sẽ xử lý đứa con. Đây. Đây. Để tôi gọi là cất mấy số cái đồ đạc lủng củng này. Mấy cây này cất lại. Rồi ta science weapon. Cây này on the fit. Quay tiếp. Ok, cây súng này giữ lại lát đi nghịch thử. Cái kiếm này nhìn mới lạ này. Mà level 1 improvise weapon. Shit. Nhà bắt giấy mà. Nó là một cái cây, nó là một khúc sắt thôi chứ chả có mẹ. Đích thị nó là một khúc sắt luôn, nó chả có bà cha gì ở đấy hết thôi, cái cha nó. Rồi đi súng cái gì nữa. Ok, mấy cái science weapon thì nó cứ thế thôi, phải có người test các bạn à. Science weapon thì nói vậy thôi. Rồi repair đồ, repair áo, repair giáp. Tinker lên nữa không ta? Tinker cây nào nữa ta? Quên rồi. Mình đang có tiền mà. À đây. Tinker cây này. 33, 34, 35 này. Nó còn rẻ chán. Phải kiếm được cây Heavy Machine Gun MK3, Heavy Machine Gun 3
Để tôi bắt đầu tôi nhét vào những cái thứ sức mạnh cho nó. Hủy diệt Giang Sơn chứ có gì đâu. Tốc độ. À quên, từ từ sửa một cái này nữa. Sửa một cái này nữa. Rồi. Cất mod đi. Ây à, mỗi lần đi sửa chữa nâng cấp trang bị đồ đạc mỗi lần mệt. Đấy, xong rồi. Đây. Đi đâu rồi ta? Đây. Manner đúng không? Bây giờ restore power. Đây, Detroit Adrenaline Synthesizer Mansion. Đấy, là một giấc ngủ ngắn cho cơ thể nó khỏe mạnh đi xuống nó chơi bời chứ. Yeah. Rồi. Này là đồ ăn này. Này thức uống này, cái này là energy drink caffeine này. Tôi không còn blend pure water nữa ta. Này chút. Triệu 2. Cái hơn so với độ má. Đó. Mức anh em đưa là 1.4 triệu. Nhưng mà cái này là 1.2 được chưa? Đi thôi. Nào, bây giờ là head to mention active NDA protocol and destroy Adrenaline. Ok, phá hủy cái synthesizer. Đấy. Cái mentor thì lockdown rồi, bây giờ mình vào là con nhỏ nó bắn mình thôi. Non intruder. Không biết đây thì bắn có đam không đây. Này là bắn quốc cơ. Ok. Ok. Súng bắn quốc cơ, không đèn để bắn người. Ok. À bà, này máy móc này. Máy móc này. Ok. Rồi chắc vào luôn đi. Hai mấy thằng này không là vấn đề với mình. Ok. Cây này tinh cơ xong úp đồ lên rồi. Bắn mấy con robot này không lẽ có vấn đề trời. Không thể nào. Cây này là súng bắn người. Súng bắn người, súng bắn người, súng gọi là súng gì vậy? Walker Stay Dead Kit. Chứ không phải là súng dùng để làm mấy cái trò con bò. Để bắn mấy nhầm súng dùng để làm trò con bò chứ không phải là súng bắn mấy con này. Rồi ta. Master bedroom keycard. Ok. Thư của bà mẹ. Năm 24, năm 24, năm 29, năm 37, năm 48. Ok. Nó nỗi lòng của người mẹ nha. Nó nỗi lòng của người là phụ huynh mà.
không muốn con mình gọi là đi vào vết xe đổ cũng như làm những cái trò gọi là mà bà biết là nguy hiểm đấy. Mặc dù gọi là bảo mình là đến đây dừng cái dự án này lại, nhưng mà bà vẫn kêu mình là nếu được thì đừng hại con bé đó. Mình đu quá quý mất thôi. Đây mắt tôi biết rồi, con bé không có ở đây đấy. Vậy là kiểu gì nó cũng ở dưới kia rồi. Bà mẹ nói nó nhà nó chắc nó biết chỗ chạy xuống dưới, kiểu gì nó cũng chạy xuống cho cái máy rồi, kiểu gì cũng về kiếm đường phá mình rồi. When have I ever called her dearest? She's my daughter. This should be easy. How can a mother not know how to talk to her own daughter? My love, I can no longer... For your safety, I must... Oh, hell. Even if she despises me for what I had to do, I should still be able to say goodbye. Minnie, I have to leave, and I don't intend to come back. I love you. I'm so sorry. Okay. Lời thú tội gì ta, lời xin lỗi từ ba mẹ. Đó. Ê, con bé kia cũng dưới đó rồi. Lại trả chặn mình. Lại trả bày trò ra phá hủy. Nhỏ đấy nói chuyện sơ sơ với nó tôi cũng có cảm giác đó là người gọi là gì tiêu cực. Con bé nó hơi tiêu cực một tí. Test subject. Ok, test subject thì bắn bình thường đúng không? Nó chết nào rồi. Cái trụ đấy thì lại góc chết của nó cầm súng điện mà sấy, chứ bắn mấy cây này nó bắn tới bù quýt luôn không chết. Súng điện tôi còn đạn không ta? Nó chỉ còn có 500 viên nè. Nó mới rớt cho mình cái súng đi rồi. Cái súng 3 giờ này chỉ có đó súng 3 thôi. Ơi tu lâu đấy, nãy tôi cứ tưởng là mấy cái quét ngắn, thành ra có một cái đoạn hôm qua tôi chơi tôi cũng không muốn lút đạn, bây giờ phải đi lút thuộc mặt rồi để sắp hết đạn bắn, phải đi mua đi lút thôi. Ồ, đường này đi đâu đây? Đường vòng à. Searching for unauthorized persons. Đạn dược.
Ok. Ây da, lút cho sạch. Bắn ngộ mấy thùng đó mà ta, sao không bắn được con robot ta? Hay là do xa quá, không trong tầm bắn? Ok. Ok, nói chung là tổng hợp những cái việc mà con này từng làm, những cái hành động của nó trong cái thời gian mà gọi là đi tìm kiếm, tái khởi động lại cái dự án này của mình đó. Didn't I warn you not to set foot in here until the job was done? You should have listened to my advice. Yeah. There's nothing to discuss. I can fix Adrena time without you, and certainly without Mother. You wasted your time coming here, and worse, you wasted mine. But I won't let anything stand in the way of progress. Ok. You surprise me, Captain. Once we fix the chemistry of Adrena time, the Marauder problem will simply take care of itself. The days of the old Adrena time are numbered, and Marauders are bound for extinction. Cái đẹp cụ. Này. Không đủ stat để nói chuyện với nó rồi. Stand back. People want to buy clean drugs, and I want to sell them. Under my leadership, Adrena time will live up to its promise. Do you know why it was a disaster? Rushed production, cut corners, and a failure to communicate. Mother's mistakes, not mine. My drug will be the pride and joy of the Ambrose family. Lại gia đình dễ thuốc à? Then the human testing phase is well ahead of schedule. Farewell, Captain. If it wasn't already obvious. Đó. Unexpected noise. Sweeping the area. Để tôi ráng không giết con nhỏ thử xem. Protocol ở trên kia đúng không? Bên kia. Đóng cửa lại. Cái nốt you quay in combat nè. Kiểu gì cũng phải giết nó rồi. Cứ làm người tốt không thành, không nói chuyện được. Không đủ stat để nói chuyện. Để tôi thử cái súng này nào. Không bắn được. Thì cũng phải giết nó thôi. Đấy. Giết thì giết. Yep.
Boom. You finished it, Captain. You've put Gorgon down once and for all. I only wish that Minnie had seen reason. The good we could have done together. Join me for a toast in the drawing room. I do believe you're due a reward. No, it most certainly is not. Quit fooling around. I'll have a drink waiting. Thế còn giờ này cái thằng viết cái game này còn quá cho mình đi ve bản bà già mẹ con này nữa chứ. Đó, sống không có tình người. Ủa cái súng này khác gì với cái súng này? Thêm 9 đều là long gun. Stagger 30 energy damage. Ủa cũng vậy mà, khác nhau chỗ nào á? Khác nhau cái là một cây là tôi mốt rồi, đam nó to, còn cây là tôi chưa mốt nên là như cái điều cùi à. À ok. Đấy. Khác nhau là nó bắn ra 3 viên. Ok, để test thử xem sát thương nó như thế nào. Rồi, như mấy cái dễ tán thôi. Đấy. Phế liệu, có thu gom ve chai. Ơi, trời ơi. Đường đi phải ở đây ông ơi. Tôi không biết nhưng mà lút trước đã. Ground Breaker à? Oai của Ground Breaker lại ở đây. Đó, không quan trọng, đi lên. Ok. Đi vào. Yep. Captain, I believe a celebration is in order. The Gorgon project is dead, and we are not. Okay. My only child is dead, long rest her soul, and so is my life's work. I hope you'll forgive the indulgence. Shall we toast? Con bà chết và sao trong bà cũng có vẻ bình thường vậy? Ok. Speak up, Captain. I can't hear a thing when you mumble like that. Yeah. Don't remind me of what I've lost, Captain. Not now. Not in our moment of triumph. I can't bear to face it under the glare of all these stars. I find myself at loose ends now, Captain. What happens next? Ok. I'll gladly humor one or two for the execution. I certainly did. Spacer's Choice's negligence sent Halcyon into a tailspin.
and they refused to pull adrenatine from the market to stop it. They forced my hand. I ended the project the only way I could, by destroying everything. Ok. I had faith a strapping hero would come along someday and do it for me. I'm joking, obviously. You were a bolt from the blue. Or the black, as it were. 2 reasons, actually. I couldn't bear to kill so many of my staff, even though our work killed exponentially more colonists. I didn't want to give up on my research, even after all it had cost us. Dạ. In those Công sức early cả đời days của of bà the mà. marauder epidemic, I still believed I could fix adrenatine. As time went on, I became convinced I could cure the marauders. But once again, Spacer's choice has forced my hand. This time through my daughter. And I have to let that dream die too. Children do not remain so forever. She grew up, and we grew apart. I Yeah. could have tried harder to reach her, to support her. I know. But I Drama confess, mẹ con. I always found my work more engaging than child rearing. And Minnie and I had so little in common. In the end, my distance seemed a blessing. Dạ. Undoubtedly. Though I'm the worst of us, I promise you. She got her worst traits from me. What else might I answer for you before you go, Captain? Đó. Em cái drama gia đình này nào. Of course. The satisfaction of a job well done isn't enough. I'm only joking, of course. Please take this with my thanks. It's not much, but you deserve recognition for your... You're right. I can never repay you for your efforts here. Well, it's time we stop looking back and turn our... Where will the future lead? I'd expect nothing less from the here. In any case, I do believe this is the end. Law willing, adrenatine is dead for good, and the marauders will die out with it. Goodbye, Captain, and thank you again. May the stellar win. Well. Một cái DLC đã xong. Drama gia đình chấm dứt với đứa con chết. Dạ. Drama gia đình mà chấm dứt khi phải có một ra đi. Thôi, về tao. Tôi không đủ stat để tôi thuyết phục nó. Đó, chịu thôi. Biết đâu mẹ tròn con vuông, gia đình hòa thuận. Đấy là một cuộc đời của một người nào đó khác. Không cái lưỡi dẻo hơn tôi. Lưỡi tôi không được dẻo như thế. Đây à. Đấy. Điểm đến tiếp theo. DLC thứ 2 của chúng ta. Thứ 2. Vụ giết người vậy tôi quên mất tiêu rồi. Ủa còn 2 cái hành tinh này mình chưa được đi hết ta. Tipon với Hepetos mình chưa đi hết ta. Không biết cái quest bên này có liên quan không. Chứ nhưng còn 2 hành tinh chưa đi. Chắc là còn 3 nhìn quest với quest phụ. Tại vì như cái ly trước tôi có nói á, game này nếu mà không đi kỹ á, bỏ nhiều quest lắm. Tại vì NPC ở ngoài đường nó đâu có hiện sẵn lên là tao có quest đâu. Phải lại nói chuyện, bắt chuyện với chúng nó.
Phải thấu hiểu nỗi lòng chúng nó mới giao việc cho mà làm. Khổ. Rồi cắt mấy cây này đi nào. Mấy này để bán, để rỡ ra bán. Rồi sửa đồ đi. À quên, từ từ. Nón này cũng chả có gì đặc biệt cả. Không có gì đặc biệt cả. Cái nón này, cái áo này áo gì đây? Áo injection suit là áo đút thuốc à? The time food federation movement speed. Nay chi bill trừ 1 rồi. Bố nó bộ đồ. Đây. Tinker. Cây này 30. 2, cây này 3 rồi. Cây này không nâng lên được nữa, nó cũng hơi buồn. Cây này thì giờ nâng được tiếp. 30 này là sẽ ngang với cây này cũng 30. 119. À cái kia thay vì tụ lực thì đam to lên thì cái này tụ lực sẽ là bắn nhiều viên hơn. Ok tôi hiểu rồi. Về tụ lực 1 2 3 viên nhỉ, 3 viên. Ok. Tôi cảm giác là tôi sắp chuẩn bị vứt cây súng này rồi đó. Halcyon Helen. Thì ngôi sao của cái gì là cái colony Halcyon bị ám sát. Cái quest này đợt tôi có đi sơ rồi. Đợt tôi vào tôi phát hiện là DLC level cao, quái level cao nó tận tôi ra bả nên là tôi để dành, giờ tôi mới đi tiếp. Giờ tôi mới quay lại để tôi làm. Không có gì ở đây nhỉ? Có vẻ như là không có gì ở đây thật. Rồi, đi thôi. À, từ từ. Trước đó để xem có cái hình như trên đường có cái máy bán hàng tự động nào không. Vào bán đồ tí cho người nó nhẹ nhàng, cho nó linh hoạt. Mua Plaza máy bán hàng tự động kìa. Cái lưng này là nó thì chứ không có gì ở đây được. Giáp máy bán hàng tự động. Sale bớt súng nào. Cái súng 30 này mình để này. Cây 34 này tôi cũng muốn để tôi nghịch. Còn lại bán hết. Giáp bán hết. Mua đạn. Đi thôi. Đây mấy bán hàng tự động đây. Cây này 700 viên. Cây này 1800 viên. Cây này 2009. Cái tranh thủ sẽ bắn cây này trước. Lấy tí skill nhờ. Mẹ lên điểm dialog để có gì còn đá lưỡi thuyết phục người ta. Để như hồi nãy hơi buồn một tí. Leadership khỏi cần. Đi khỏi nâng nữa. Này 70. Giờ tôi nâng hết lên được nhiêu đó ông ta 70
70 lên 150 là thiếu bao nhiêu? 5, 6, 7, 8, 80 điểm hả? Ok, nâng một phát là được, vừa đủ đấy. Thôi quật luôn sợi. Cái này là ngọt gì? Còn có ăn không? 100. Nghe gì để nó nóng. 50. Bây giờ trở đi heavy weapon sẽ không bao giờ phải bị lốt nữa. Cái có nghĩa là cây này tôi sấy tới 1 lít luôn. Vô Marauder lên đây mấy em. Được đấy, được. Ôi trời ơi. Thấy như thế này. Được, chấm cây này. Chấm 150 điểm nhá. Có công đấy. Rồi đi bộ xuống. Đó, nhảy hồi gãy chân. Ai cuộc bên mà Taste of Freedom, Space Joy. Tao vô chúng mày tao chỉ mua đạn thôi chứ giờ mua cái gì nữa. Ủa, con này nó mọc cái gì ra từ cái cổ nó vậy? Ok. Oh, that? I call it my little passenger. I don't know why. The name just appeared in my head when this thing showed up on my neck. Don't you dare! Or I'll cut something off you! Okay. Gosh, I'm sorry. I don't know where that came from. I just felt this urge to protect my Mẹ little nó nhìn passenger, ghê quá. even if it means hurting you. Couple of days. Ever since it showed up, I've been feeling happier and happier. I really can't imagine life without my little passenger. Má nhìn ghê quá. I don't know. It just appeared one day. I guess I just picked it up while working in the orchards. Okay. Sometimes I wonder how it showed up, and I start to worry. But worrying feels bad, and I hate feeling bad. So I don't worry about it. Ok. Now, our alcohol. Cái cụ nhìn nó ghê thật chứ. Ký sinh trùng à? Maybe I could hold up my end if your people weren't sabotaged. And if some... hold... What the... I see. Congratulations, Hathaway. Well, shame that... Yeah. Name's Overseeing Orchardist Hathaway, and I'm in charge of these orchards. Ok. Whether or not I like it... Yeah. Quotas are higher than ever because of the upcoming release of Spectrum Brown, but we haven't been hitting them. Frankly, it's ridiculous. Our workers are all about 30% more productive than usual. They keep getting injured, which is setting us behind.
I blame the treatment Rizzo's keeps making him get. Look, they don't tell me the specifics. All I know is that the workers leave their typical morose selves and come back more chipper than an auto-mechanical woodcarver. Look at Jacob, our groundskeeper, if you ain't met him. If he were any less personable before, I'd have had him replaced with a trained canid. Now he's all smiles. What the fuck? Thì mẹ bây giờ hết chế thuốc chúng nó ký ký sinh trùng vào người để độ hóa công nhân làm việc vui vẻ hơn à? Cái tụi tập đoàn này cái gì chứ nó cũng nghe. Ok. Yeah, I saw her. Tried to flag her down for an autograph, but to no avail. Ran right by me. No idea where she was heading. Seemed like she had a lot on her. Cái này cụ. Đi điều tra nào. À chết mồ, cái quest này tôi nhớ rồi, cái quest này là phải cầm cái súng, có một cái cây súng để điều tra. Phải cầm cái súng đó theo, không cầm cái súng đó theo là không có track để mà xem được. Để tôi kể xem. Không biết cái súng đó tôi còn không, cái súng nó phải giữ chứ, cái súng đó là cái súng này. Nếu bạn thắc mắc nó là gì, nó là một cái kính lúp nha. Còn tôi cãi nhau với con kia rồi, nó là cái kính lúp. Ok, đấy, nó là một cái kính lúp, nó chỉ tác dụng như thế thôi. Đây đi nào. Này không có auto run nhỉ? Hope you've been enjoying your stay. Đấy, giờ lại phải chạy lại đấy nữa, đi tìm dấu vết của bà Helen, Halcyon Helen. Cái đẹp gì đây? Nước có độc à? Timeline discrepancy detected nearby. Analysis reveals the chemical signature of this compound is 80% semblant of fertilizer used in the purpleberry orchards. The other 20% is semblant of... Cái đẹp, thằng nào đổ nước tưới cây vào trong nước, phân tưới cây vào trong bồn vậy? Fuller. Đẹp, thằng nào đổ nước tưới cây vào trong hồ bơi thế? Giờ cứ đi tí là phải giơ kính lúp lên nhìn để không bỏ sót manh mối. Đây. Game phát cho chúng ta một cái kính lúp và bắt chúng ta đi tìm manh mối ạ. Làm một tí caffeine vào cho tỉnh người nào. Ok, 2 hơi caffeine và tỉnh. Để tôi thử lấy cái kính lúp tôi soi con kia xem. Nó coi cái thứ. Timeline discrepancy detected nearby. Timeline discrepancy detected nearby. The Darbuckus security guard identifies him as a member of the Rizzo's corporation. His rank would have been that of jawbreaker or higher. This security guard has experienced premature expiration. Evidence strongly suggests a conflict with marauders. Ok, bị marauder đánh chết thôi mà. Ok.
Pay your respect thôi. Người chết cũng chết rồi. Timeline discrepancy detected nearby. Rồi chưa. Hả? Chị thét cái gì nữa vậy? Đây à. Timeline discrepancy detected. This card also expired prematurely, following a... Timeline discrepancy detected nearby. Trong này à. Hey, Quincy, it's Amelia. Evan must have gotten into the spectrum in these crates. Listen to this. Come out! Come out to play! Whoa, he's having a grand old time. I'm gonna take him to A2 under the hotel so he can sleep it off. I'll meet you back at the orchard straight after. See you soon. Evan, come on, you slacker. Không bắn được bẻ cái thùng luôn ạ. Ok. Rồi, disturbance ở đâu? Ồ, trên đấy à? Phải làm sao lên đấy nhìn hả ta? Đây, nhảy lên đây. Ôi trời ơi, Mario! Timeline discrepancy detected. This card also expired prematurely. Lại là một thằng gác chết rồi mà. Ơi, gác chết thôi. Tiếp. Câu chuyện tiếp nào. Lứa đầu tiên tôi soi là cái con ký sinh trùng của con nhỏ này. Ố, nó nhìn tởm đéo chịu được. That's not funny. Ok, mình ngồi mình soi nó bảo không vui đâu nha. Không vui đâu nha. Vui cái bà cha mày. Oh. Timeline discrepancy detected. These footprints match the shoes previously analyzed in the Grand Ballroom. There is a 110% chance with a 10% margin of error that they What? were left by Ruth Bellamy, the actress known as Halcyon Helen. Ok. Để xem những cái dấu chân này sẽ đưa chúng ta đi đâu nè. Cái cây đất gì đây? Con này, thằng này cũng có ký sinh trùng đúng không? Chuẩn mẹ rồi. That's not funny. Well, hell, sweet hello. Má nhìn mặt chúng nó kìa, chúng nó cười phớt, lớ phớ, xong nó mọc con gì ra từ cổ đó. Kể cha chúng nó đi. Cái vấn đề này chúng ta xử lý sau quá, nhìn ghê quá. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Timeline discrepancy. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Timeline discrepancy detected nearby. Me? What could that have been? I can hear you laughing. Hả? Cái gì vậy? Sao lại quẹt tôi? I just want to be your friend. Xong lại lấy cái cây thồn vào mồm tao. Hả? Friendly. Để cụ nó mọc. Con quẻ nó mọc. Nó mọc cả người luôn rồi. Sao nó ói vào người mình à? Đẹp.
Đệt của đi như thế này. Mấy thằng này dơ quá. Đây là coi đi theo. Đây infected by deal damage over time, giảm giáp, lower body attitude. Ok. Ok, mày muốn làm tao cười đúng không? Đi chết đi. Bị dơ thật chứ. Mấy cái con này nó mọc ra hết từ người nó rồi. Má chết vẫn còn cười phơ lớ. Mấy thằng tập đoàn này nó còn ác hơn cả tôi nữa. Ủa nó mấy thằng này nó vô nhân đạo. Timeline discrepancy detected nearby. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Sao rồi lại có supply thấp? Con người của supply lại đang chết ở đây. Detected nearby. Congratulations, Inspector. You've discovered more. Ông này có hóa trao chưa? Ok chưa? What are you doing in here? Are you authorized? No. An inspector? Well, I don't think you'll find any evidence here. You're what? Indeed. Tromped in and out of the conservatory with no heed for anyone else. Good thing none of my charges were damaged. Starving or not, I would have had a harsh word. I heard she pushed her way into a tour of the RR&DD labs not soon after. She's just a serial actress. Yet she acts like she's deserved of the same access as a co-CEO. Well, she's not going anywhere ever again. Which is a shame, of course. Before... You mean you don't know? Why, they're only Rizzo's brilliant solution to the problem of pollinizing crops while simultaneously they come through the orchards only. Ok. Timeline is congratulations, nearby. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Timeline discrepancy detected nearby. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Timeline discrepancy detected nearby. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Nó dấu chân nó đầy rẫy khắp khu này vậy. Timeline discrepancy detected nearby. Cái quần cái gì thế này? Parasite Swarmling. Ủa mấy thằng đó bây giờ thay vì nó còn là con người thì nó biến thành con Parasite con mẹ luôn rồi. Cái đệt gì thế? Mày đánh bom liều chết à? Đấy. Timeline discrepancy detected nearby. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Timeline discrepancy detected nearby, Inspector. Dấu chân mà con mụ nó đi ngang qua đây. What the hell? Con mụ nó vô khu này làm cái gì vậy? Ok, kiểu gì mình cũng phải đi nát cái khu này thôi. Wow, không sớm thì muộn. Timeline congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Cái đẹp cột khỉ à?
No, sorry bạn. Không bắn mày. Ê, mày đâu ra đây? Mày muốn bắt tao smile hả? Thế biến đi. Cái đẹp. Cái thứ, cái thế giới này hơi bị đớ rồi á, nó đớ ngoài sức tưởng tượng rồi đó. Để coi dấu chân của bà đi hướng nào rồi. Ủa? Analysis. This discarded canister is typical of the arm-mounted storage tanks on the orchard's agricultural mechanicals. However, this canister contains a high amount of vinegar in addition to water. Warning. Use of vinegar, a known herbicide, on purpleberry saplings is a violation of Rizzo's agricultural standards. Ok. Chemical makeup of substance. 50% water, 50% vinegar. Trace amounts of woolly cow feces also detected. These canisters can typically be found in the nursery storage building in the purpleberry orchards, except for this one, which can be found here. Ok. Đi thôi. À kia. Này là mấy con mấy thiết bị làm nông mà. Timeline discrepancy detected nearby. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints. Con mụ nó đi ra làm gì trời? Đây. Timeline discrepancy detected nearby. Cái gậy, cái bể à? Một cái gậy gãy à? Bits of wicker detected, embedded within the chunks of dark matter. Wicker is not a known ingredient of the dark matter product. The only members of a tossball team strong enough to crack a stick in two are the dedicated hackers, like Black Hole Birdie. Whatever Ms. Ruth Bellamy must have relayed to the tossball hacker during their picnic together instigated a furious increase in his usual strength threshold by 50. Ok, tôi được một cái access ca. Đó, để tiếp tục qua cái track bên kia. Tôi nhớ bên này còn track, cũng còn mấy con quể này luôn. Ố, mấy con dầu tiền. Ok. Tôi nhớ là có thấy thêm track đây, track đây này. Timeline discrepancy detected. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Dấu chân hướng này. Congratulations, Inspector. You've discovered more footprints belonging to the deceased actress known as. À là bả đi vô đây xong bả đi ra kia đúng không? Ừ. Cái dấu này là dấu scan rồi, bả đi vô đây xong là bả đi qua hướng này là cái chỗ để đi ra cái trạm này, cái trạm liên văn này. And đi lab này không có track trong này rồi, chạy tra đi kiếm thêm track nè.
Có rác ở đằng kia à? Bà làm gì vậy đó à? Ok. Timeline discrepancy detected nearby. Congratulations, Inspector. You've discovered Bà more đi vào đây. belonging to the deceased actress known as Halcyon Helen. Rồi, cởi áo ra nào. Ok, mặc áo vào. Con mẹ vào đây làm gì thế? Mock Apple. Ok. Ngày 10 giờ tối à? Ai hẹn bả đi đưa nhau đi trốn hả? Ai hẹn bả đưa nhau đi trốn à? Trong này có thức ăn. Có đồ dự trữ. Đẹp. Này. Lên là quay ác chịt à? Something's bumming me out. I can't hear you laughing. I just wanted to make you smile. Mẹ. Mấy thằng này nó ghê. Tấn công nó thì tôi không sát thương vật lý, tôi không có bao nhiêu, mà sát thương tinh thần tôi hơi nhiều đấy. Mấy thằng ngáo đét. Đánh nhau thì nó làm tôi mất sanity. Ok, chỗ vào đây rồi. Outer World-Khi. À. We're all family here. Rizzo's takes care of its own. Ok. Có vẻ như Outer World-Khi cũng infect con mẹ nó rồi. Thôi đi. Đấy, có cái gì để soi mói ở chỗ này kìa. Chỉ có mấy thằng áo đét quất ký sinh trùng vô người thôi. How in the Aether did you get in here? You're not a Rizzo's authorized. Oh, void it all. What does it even matter now? What do you want? Speak up and quickly if you will. Okay. You do know that Halcyon Helen is a fictional character portrayed by the late actress, Ruth Bellamy, yes? One can't be too sure with so many simpletons around in the day-to-day. Regardless, I am not at liberty to divulge such information with non-employees or personnel lacking security clearance level Spectrum Orange. Of course, if you were to say, contract your services to me, I suppose I could grant you clearance enough to answer your murder-related questions, Mr. Inspector. You see, I found myself in a bit of a pickle. Some of my lab techs have turned rather aggressive following a recent experiment gone awry. Hence why I barricaded myself in the lab. Yeah, mày chích ký sinh trùng vô người tụi nó.
Tao chịu. Thôi, tao không ý kiến gì nữa. Má tao được cái quét line này có cái hướng thì tôi cho nổ chỗ này luôn. Oh no. They're quite unaware of their actions. We're a research and development branch of Rizzo's, focused primarily on the spectrum of alkaline. But the specific research that goes on in this facility is utterly confidential. Call me a skeptic, but no, I don't believe it would be. Loose-lip. Excellent. You have my gratitude. Now, if you'd rather not kill my lab techs during this cleanup, I believe you can dispense a sedative gas from a terminal. The door to the lower labs is sealed for our safety, so you'll need to take the elevator down. I'll unseal the access hallway. Ok. Đó, công việc. Mấy thằng này là chơi mấy con ký sinh trùng bị điên chứ còn cái đít gì nữa. Để cụ chúng mày nghiên cứu ký sinh trùng như này xong chúng mày chơi ý kiến đi cọp. Chúng bị điên thì cụ á. Đó. Không. Tao là người bị rã đông nên là não tao chạy nhanh hơn bình thường. Bị ngủ đông xong giờ rã đông ra nên não tao không hoạt động. Thời gian tao nhận định khác người thường. Còn một loại nữa là chơi thuốc nhiều quá là mày như thằng kia. Khi điền hoặc cấp cho ra thêm một con thế giới đa có auto có trailer auto 2 rồi đó. Tờ vào ra trước có thi lần luôn nè, chưa vào mùa năm nay luôn. Được thì đúng của nó luôn. Có thì tính. Thế như con game này tao thấy nó ngáo đét. Cái thằng viết chuyện cũng ngáo đét khác gì tao đâu. Và hết tư bẩn hết là gì ta gọi là hết chế thuốc để cho worker làm việc hăng say hơn. Bây giờ tới mấy thằng tư bẩn mày chế ký sinh trùng chích vô người worker nguyên ẻ lên. Giờ hóa điên mẹ. Làm sao tôi sủi qua được tụi này? Làm gì mà sủi qua được tụi này đây? Utility terminal ở trong đó à? Ủa mấy đứa này nó chạy như được mùa ấy. Nicky. Nó yêu cầu mình tìm thuốc gây mê ta. Thuốc gây mê đút vào, mà quan trọng là nếu mà giống như cái quét mấy con chó phải đi tìm 3 cái gam thuốc gây mê ấy nha. Kiếm mê ở đâu tôi cũng biết luôn. Thôi giờ cứ chạy một vòng trước cái đã. Phải bảo vệ mạng sống cho mọi người. Mấy đứa này tôi nghĩ trên để nó... Tụi mày cũng có chế thuốc cứu con người ta đấy đâu. Tụi mày quan tâm mạng sống của tụi này. Mày chỉ không muốn mất quốc cơ đúng không? Không muốn tốn mẹ giấy mực làm mấy cái sổ báo tử, giấy báo tử đúng không?
Rồi. Giờ tôi muốn anh đã từ từ. Utility terminal, mấy cái gas ở đâu nhờ? Không biết mấy cái bình ga đó đâu, giờ đi kiếm cũng khó. Chạy vòng vòng một chút đi, đã tính gì tính. Cái đèn cổ key card. Mình làm đến chỉ có key card. Ê, là bây giờ xuống dưới lại rồi. Đúng rồi, đi. Đừng ai nhìn về hướng này hết. What could that have been? Don't you frown at me! Let me share my joke! Khóc. Sao mất kho sự tiêu linh? Did I hear something? Đét gì thế? Just wanna be your friend! Shit. Method of classification. Please return for consultation at Shit. Đi vô cái đấy bấm cái bình ga là xong rồi. Thôi để cha đi. Biện pháp nào thì cũng là biện pháp. Giải quyết xong là được. Để tôi giải thoát cho mấy thằng quốc cơ. Rồi. Đâu nhỉ? Dr. Blossom. Đây à? just two in a... Oh my god. It's you. Wait. What do you think you are? Hướng đó hả? Đâu nhờ? Có đừng lên chứ. Ok, đi từ đầu vào đi lên luôn à. Không phải ở đây. Giờ đi lên thẳng trên này luôn rồi. Nhầm, cái đường về đường mà tôi đi vô đâu? Đây đúng không? Đây. Cái đẹp gì thế? À. Hardline discrepancy detected nearby. Ok. Confirmation of discrepancy confirmed. This person is most definitely dead. But recently, they were still alive. Mới chết.
organic matter that comprises this lab worker died at a similar time and of similar circumstance as the other corpses already scanned. The organic matter that comprises this lab worker died at a similar time and of similar circumstance as the other corpses already scanned. Ok. The terminal set the weapon require a favor. 8 hương vị vodka. The weapon. Má cái vũ khí gì mà mẹ đút vodka vào bánh vậy? Tại vì nhà 8 hương vị vodka để unlock. Ok. Body hit readings indicate that the culprit was just here mere moments earlier in the timeline. Thằng nó chạy qua đây để trốn thoát à? Có thằng ám sát những cái nhà nghiên cứu ở đây à? Ok. Thôi, báo cáo về. Lại thêm một cuộc gọi là ẩu đả. Hồi cái DLC trước là nội bộ gia đình, còn cái là nội bộ doanh nghiệp à. Attention all personnel. Unscheduled pollinization cycle is about to commence. Please evacuate the orchards at this time. Releasing the mosquitoes for pollinization. Cycle is now in progress. Lại người chết à? Quáp Vito Swam à, mũi. Ok. Echo. Mũi chích tôi. Did you know that mosquitoes will persistently chase an opponent for miles on end? At Rizzo, we value the dogged work ethic these noble insects display. Things bumming. Kyle. Tool is comprised of 99% plastic, 0.5% steel, and 0.5% carbonated sugary beverage. Trace amounts of kerosene, alcohol, hydrazine, and liquid hydrogen. Cái đẹp cổ.
Hey, đi tới đâu có người phá. Đấy, tiếp tục nào. Về báo cáo với ông Ludovico. Processing data. Speaking. Cái đẹp gì nữa vậy? Hết mũi tới máy móc à? Hết mũi tới máy móc. Đi đâu cũng có người yêu thương tìm kiếm tôi. Giờ đi về có Marauder nữa là đẹp này. Ủa chưa exterminate xong nữa à? Mấy thằng quẻ đây. Hey, thôi. Running Man thôi. Cái con này sợ đạn nổ cơ, mấy cái đạn thứ này đạn này bắn nó không có đau lắm, phải có đạn nổ á, mấy kiểu của pin plasma ấy, bắn nó mới thấm. Xong việc rồi, cũng xong việc rồi, về nào. Mấy cái chuỗi gọi là thiên thạch nhỉ, mấy cái này gọi là asteroid, thiên thạch. Chúng nó gắn động cơ phản lực xuống cái đáy thiên thạch, xong chúng nó kết nối với nhau, chúng nó nối mấy cục thiên thạch lại thành một quần thể gọi là lâu đài di động của con vợ nó luôn. Đấy, đi về báo cáo đó. Đủ thứ. Iso Spectrum. What? Oh. I understand there was an incident at the orchards. The pollination cycle began without my authorization. Yeah. Fortunately, you managed to save most of the hive. The waspitos are essential to the orchards, you see. Losing them would have cost us months of production. Something about this incident troubles me. The circumstances are suspicious. But let's concentrate on the matter at hand. Have you discovered anything? Ok, back in business now. You have my attention. That's deeply upsetting. Dr. Leora Blossom was an extraordinary Là ông bài and a friend. chào bạn Azelian nhá. A murderer on the loose. Hello anh. As if the death of Halcyon Helen wasn't enough of a blow to our facility.
Interesting. The Rizzo's family is a small family, Inspector. Most of us recognize one another. Still, any information is good information. It troubles me to believe Leora could have been murdered by one of our own. If there's anything else you'd like to share, you have my attention. That's troubling, to say the least. Any transfer of proprietary data is strictly prohibited without my permission. Yeah. À, có hacking 65 mới nói chuyện được. Yes, I share your suspicions. Someone didn't want you following their trail. This feels like more than corporate espionage. Someone's playing with us, Inspector. And I have never in my life enjoyed games. Did you... Insisted. That's interesting. We'd scheduled a tour of the lab for Helen. Purely a public relations event to be held sometime in the indeterminate future. Yep. Then again, Helen and I were not well acquainted. I can't speak to her intentions. A picnic? I don't recall approving a private social gathering at the Orchards. I'll have to make a note of this information. Thank you for bringing this to my attention. This incident at the Orchards must be connected to Helen's murder somehow. I don't know how. My apologies, Inspector. This case is under your jurisdiction, not mine. When you're ready, I suggest a word with the hotel coroner. She should have finished her autopsy by now. Timeline discrepancy detected nearby. The imprint left inside this suitcase matches the silhouette of Halcyon Helen's iconic handgun, the Needler. The weapon was recently removed. Oh, sweet shivering law. Where'd you... Sorry, let me just get... Whoa, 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 it's not what it looks like. Ok, mày là ai? Sao mày lại trong cái phòng tao? Rồi đi lục hành lý của người khác là sao? Easy, friend. No need to get violent. There are as many reasons to spare my life as there are flavors in Rizzo's Spectrum vodka. Thế có 8 hương vị là có 8 lý do đúng không? Two reasons. First, I am a valuable asset to the Rizzo. And secondly, I'm just here doing your job. I am acting on behalf of Mr. Black Hole Birdie. I don't have a lot of time, but Mr. Birdie sent me to retrieve a message. Something he recorded for Miss Bellamy while he... You found the recording? Oh, well, that's just... Will you meet me later, over at the pilot house? I swear, from the bottom of my employment contract, I will tell you everything I know. Okay. Please don't hurt me. The pilot house complex. Meet me there. Ok. Thôi, lại tiếp tục. Đi tìm thêm manh mối nào. Ôi trời ơi. Thì đi làm thám tử với tụi nó giết người. Dr. Good Night để xem gọi là
khám nghiệm tử thi, tìm thêm được thông tin gì về cái chết của bà Halcyon Helen, của con Halcyon Helen không? Ui trời ơi, mấy cái quest này tôi suy nghĩ nhiều, tôi Inspector, not a moment too soon. I've just finished my op. ok. Ruth Bellamy was killed by plasma damage to the upper vertebrae, the occipital bone, and the cerebellum. If it's any consolation, her death was instantaneous and painless. I've also discovered a plasma bắn chết, compound in Miss Bellamy's stomach line ingested during her last meal. Toxic, but not enough to kill her. Spencer Woolrich complained of a stomach ailment around the same time period. I assumed he was being, you know, Spencer. But now I'm not so sure. Nha, có người muốn đầu độc cổ. Almost certainly. Well, possibly they were trying to make her extremely uncomfortable, but I suppose killing her would also satisfy that criterion. The thought occurred to me. I tested this hypothesis by vacating the contents of my stomach and testing for the presence of the same toxin. Slightly elevated levels of mercury and an alarming amount of blue food coloring. But other than that, no. I'm certain it wasn't, as you put it, just the hotel food. Almost certainly. Conversations with Mr. Woolrich tend to spontaneously transform into monologues. You'll find it. I'd best return to work, Inspector. Có nghĩa là con này bị đầu độc. Con này bị đầu độc, mà đầu độc cách nhau hai ngày vậy ta. Thế là có khi nào nó bị đầu độc từ cái nó là trong cái quá trình đi tham quan cái vườn nho, cái vườn có vấn đề gì xong nó bị đầu độc thôi nha. Đây rồi, tiếp. Ủa? Sao cái quét bảo mình lên đó nó không được đi là sao? Gain access Spencer Warwick. Ok, access là về phòng mình, sau đó nói chuyện. Ủa? Spencer Warwick không nói chuyện được à? Why was there a suspicious looking mascot in your room? I don't know why there was a... Fair enough. Thôi, từ nào, bây giờ đi gặp cái thằng nát cốt nào, gặp cái thằng nát cốt ngáo ngơ nào. Thằng nát cốt nữa đâu? Ở đây. Còn cái quét này ở đâu? Quét này ở ngoài này à? Ok, sai như nhau. Đi gặp cái thằng nát cốt để thử xem cái vấn đề nội bộ của cái khu vực này cái đã. Deck nào mà nội bộ tùm lum tà la, có người đòi quẩn nhau nữa, có cái gì nữa đây? Cũng ở đây cũng deck an toàn à? Bị thằng này nó ói vô người một phát. Tôi bị hắn ói vô người một phát. Tôi gần liệm con vợ đó luôn. Cái thằng này thì chậm. Đừng để bị nó ói chúng là được.
Well, I just had a shift with Evan at the Purpleberry Orchards, kind of. Ai. Ôi giời ơi. Đi gặp cái thằng đấy nè. Có khi nào nó dụ mình ra đó xong rồi lại bắn nhau xì đùng không nhờ? Kiểu trap không nhờ? Nghi quá. What the hell? Con Parasite ở trong này. Mày đừng nói là người bị biến thành Parasite nhá. I'm gonna need a zero-G after that. Indeed. And that looks just like my own. Shit. Hey, you. Come take a look. Hey, you look like you need some stuff. Để mua đạn. Này đây cũng chỉ mua đạn thôi chứ đây có bán được cái đét gì đâu. Rồi, đi. Ở trong nhà có sâu à. Cái what the hell. Ra meeting spot nào, gặp cái thằng đầu quả banh nào. Video. Trời ơi. Này nhìn cái đấy. Nhà máy. Khu nhà máy à. Pilot House. Control Station. Ở đâu đấy? 15 mét. Tôi đi một hồi có khi nào tôi té tôi lăn xuống dưới tôi chết không nhờ? Timeline discrepancy detected nearby. Thằng này cũng có ký sinh trùng luôn. Rizzo's company policy clearly states that all proprietary mascots must exhibit signs of physical. Excellent observation, Inspector. Have you deduced a possible cause of death? Unusually small entry wounds indicate exotic weaponry. Closest approximations are 1. Incident involving a game of darts. 2. The need. Yes, Inspector. The Needler. Bespoke handgun carried and wielded by, famously deployed by Halcyon Helen in Terror on Monarch. This weapon was responsible for executing the chief of the sect. Dead. This empty bottle of spirits does not belong to any known corporate brand. Excellent deduction, Inspector. Imbibing of unauthorized beverages is strictly. Ingredients include antiseptic alcohol, sucrose, and unidentifiable miscellaneous organic material. Tôi cần thêm manh mối. Cái đầu mascot này. Spacebot Katina. Ok. Đây về. Sẵn vô nhà ngủ phát cho tiện táo đi tiếp nhờ.
Để tôi ra đó tôi nghiên cứu tiếp cái vấn nạn cuộc ám sát này. Nhiều cái DLC này nhiều cái quest nhỏ nhỏ quá, nhiều câu chuyện. Quan trọng này cái chỗ đi lên đi xuống nó cao, tôi không dám nhảy xuống, nhảy gãy chân mất. Rồi để nó lên sẵn. Ok, intercom con nhỏ núp ở đâu dưới này à? Inspector, good to see you. Let me just grant. Welcome to the parade. Black Hole Berry. Đấy. Lại một nơi xa vắng. Thôi, mới đi thôi. Mua thêm đạn. Còn nữa không ta? Glacier Water. Kẻ nước. Mấy này không có bán mẹo chai nước bình thường à? Không có Plain Pure Water nhỉ? Tôi thích uống Plain Pure Water hơn. Continue. Paypot. Hey, you! We've been looking for you, and by what? Been real busy sniffing around Eridanos for clues, haven't you, Inspector? See, Sluglight Underground don't like that much. Should have kept your nose where it belonged, Inspector. Slug's sick of all your meddling in their affairs. Our affairs, I mean. We're... Draw, you damn breadworm! Draw! Well, you ain't gonna stick that nose. Quick! Take us down! Lại kiếm chỗ núp mới được. Rồi, nhìn một vòng nào. Ok. Hit no. Ready again hand and empty pocket. The marketer. Tụi này cũng chỉ là được thuê thôi. Chả có đầu chả đi tới đâu cả. Nhưng mà thế thì chúng ta sẽ biết được một điều là người ta có tai mắt và có tai mắt đang quan sát tôi. Có nghĩa là cái người mà ám sát đặt ra cái vụ ám sát và phá hoại này cũng là người ở trong đây. Điều mà tôi cũng bán tính bán nghi thôi, nhưng mà kết luận là chính người ở trong Rizzo, nói chung là Rizzo tự đá lẫn nhau. Rồi giờ họ không muốn tôi phát hiện ra điều đấy. That's what the discuss. I'm in no mood to sign autographs, and I hate disappointing fans. So I'm lying low, you know. Ok, incognito. Whoa. Oh, what's it matter? Helen's gone. She's gone. I've been trying to find who did this. That's what she would do. Track down the killer, but I'm stumped. And not very clever. Ơi, chuyện tình ngang trái giữa cầu thủ bóng gậy và cô diễn viên à? Oh, so you're the inspector.
You probably want to ask me some questions, huh? I'm sure you're asking every... Oh, I get real mad sometimes. Ugly mad. Something I've been working on, but when Helen said we were through, I lost it. Yeah, bị con nhỏ đá nên là thanh niên tức quá, đập vỡ cái gậy bóng chày. I got blotto with the other Rangers. You know, soaked. The team noticed I was in a bad way when I got back to the hotel. When I told them Helen and I were Splitsville, they wanted to cheer me up. We were up the pole before evening. The hotel staff said we was bothering the other guests on account of all the crying and yelling and practice body tackling. Zeke said we should move elsewhere. We ended up at the Wilderness Exploitation Reserve. I think somebody wanted to pet a woolly cow. I don't know. We were drunk. We made bad choices. Xịn xong đi tứ lung My tung, memory's ok. a little muddled after that. I reckon not. See, she'd asked me to get it, mind. Nah, she sent a note to my hotel room before we, split. I don't know how... Sure did. Only there was a guard out there who found... She started yelling about how I was trespassing and in serious trouble. Thing. Real sure. It was dark as night gets. Anyway, I didn't much feel like trying to explain why I was out there. Ran like the Rangers. I don't know where I would... I mean... I don't... All we did was talk. I don't want to tell you. Look, I talked to Oric, okay? Oric West. He's out around the spaceport. He's the one who taught me the breathing exercises I... That's... Oh, yeah, you'll probably want to... Yeah. Okay. I get... Hải cung xong, tiếp tục. Một thằng. Giờ chúng ta sẽ đi từ từ. Request đi nói chuyện với thằng này để xác nhận là những gì thằng kia nói là đúng. Hey, Pat. Ok. Hey there. You looking to unwind, friend? Bold claim, I know. But I wouldn't lie. I know. What? Well... Yeah. Alternatives. That's... Wait. You ain't a sheriff, right? You gotta tell me if you're a sheriff. I'll be honest. I don't really know where that puts us. Yeah.
Can't argue with that logic. Yeah, I know, Birdie. He may or may not buy alternatives from me from time. Nah. Well, he's stressed out of his mind, the poor guy. Ok, thằng đó bị stress. Then he's the one playing toss ball for a living. Come on. Birdie's a damn good hacker, but taking that many blows to the noggin would scramble anyone's upstairs business. I know it's knocked a few of his memories out. Yeah, that was me. Birdie's got a temper, but he's not a bad kid, you know? Yeah. Yeah. Damn shame about that. We... Yeah. Hả? Reporting. FBI. Ơi, làm thám tử chạy tới chạy lui toàn nói chuyện không. Đây, trước khi reporting tôi xử lý xong cái thằng này luôn. Track down con nhỏ này. Ở nó thì ở trên đây nó không có auto run nhỉ. Quả này có auto run một mặt về đấy luôn. Kia tele kia chạy lại cũng vậy à. Cái game này có auto run tất cả, auto run tôi chạy một mặt về kia cho sau. Kiếm xem ai là người, ai là sâu mọt trong cái tập đoàn này. Người khách sạn thì ngồi đây, đằng kia thì có một thằng ngáo ký sinh trùng. Giờ ngáo đá ngáo thuốc là xưa rồi, giờ tập đoàn nó chơi tới ký sinh trùng luôn con vợ đó rồi. Nó ký trùng vào người cho mấy thằng này vui, cho công nhân vui vẻ làm việc à. Nó có bệnh hoạn thật. Cái gì đây? Raptodon. Đó. Raptodon. Này bị lắc. Mấy con chuột đó là mấy con Sprat, con chuột. Ơi cũng súng cũng súng 2 à, không có súng 3 rồi. Có súng 3 cho vui vẻ. Đó, lại qua đây. Mở map lên xem nào. Ok. Productivity Queen. Kiếm con nhỏ đó nào. Cái thịt Raptodon tôi còn chưa ăn hết. Còn 3 cái nữa. Chỗ này thì thay bằng cái gì nhờ? Có thể thay bằng xì gà cũng được. Này, kiểu của nó cái xì gà này. Chích vào. Admin acid. Cây heo cộng 2%. Này natural heal regen. Mỗi lần chích thuốc là giống như mỗi lần là mỗi lần tôi ăn hình gì. Chết gì đấy? À, mấy con dơi. Đấy, đi thẳng qua thôi. Ben, cha nó.
À, không, ở đây chắc cũng chả có chả có súng MK3 đâu. Rồi nãy đâu chưa, không phải là heavy, tôi cần heavy gun MK3 cơ. Không có dấu vết gì cả. Cái đẹp cụ con ký sinh trùng này, specimen này. Chúng nó nghiên cứu con này thôi. Tôi cũng đáng chết. Mấy thằng này ở đây nghiên cứu mấy con ký sinh trùng này chích một người. Mẹ nó biết tập đoàn. Bà hồi nãy ở đấy tôi biết là bà nghiên cứu mấy con này rồi. Để giờ làm sao để có cái webline nào tôi hủy đi cái chung mẹ luôn. Cái chúng nó làm bức qua. Ôi rồi cho cánh đâu chân gãy chân này đúng không? Gãy chân rồi. Ôi trời ơi, lâu lắm mới biết cái mùi gãy chân lại. 400m nữa thôi, chịu khó vậy, chịu khó chạy cho ổ đó cho xong quét đi rồi mình đi về mình ngủ. Phải ngủ mới hết gãy chân. Triple nó không có thời gian hồi, nó không có thời gian giảm đâu, bị là bị cả đời luôn. Bị ở nhà bị tới khi nào ngủ hay ngủ dậy thì thôi. Rồi coi bán mớ súng này nữa chứ. Chưa gì bị chặt chân đấy, giờ què chân coi tôi chạy có tránh đời không. Rồi đến 400m ra đấy. Fast travel, game có cho tao fast travel đây đâu, chơi bộ cho khó này không được fast travel. Byzantium tourist à. Ok, quality cao. Ráng chạy về coi xong tôi chạy về để cho xong nó xong tôi về nhà tôi ngủ mới được. Chứ bị cái này đi chơi khó chịu lắm, không né được mà cũng không chạy nhanh được, không ship chạy được. Giờ tôi nhấn ship để tôi chạy, khác gì tôi đi bộ đâu. Cái lại y chang ngày đầu thì là tôi không biết làm sao đi ngủ. Cái độ khó này nó lóc là chỉ được về tàu ngủ thôi, không được ngủ bờ ngủ bụi, chứ ở trên bờ bụi có giường cũng không được ngủ. Ôi trời ơi, chân của tôi nó sưng nó đấy. Mega canit à, ở đây toàn là canit. Tầm này em ray nhỏ bé xinh này bắn vào máu đâu à. Ơi trời ơi, candy crayon, candy crayon, ung lũng kẹo. Biết ngay mà bị què không né được kiểu gì. Thề khổ. Bây giờ phải chạy lại.
Không có hút chị què mới ghê chứ. Ê trời ơi, mất công mất chuyện chưa. Game nó không cho phát travel. Ủa này không cho phát travel. Quẹn chân phát. Lại nè. Tốc độ. Bán đồ đi. Cái này 30 của mình này, 34 này giữ này. Hết. Chỗ này hình như đâu có key kẹt đâu đúng không ta? Chỗ này là tôi chỉ khám phá ra cái phát đấy thôi. Gọi là confirm cái phát đấy thôi chứ chả có bí mật gì. Rồi đi tiếp. Ôi trời ơi, tự nhiên bị cắn phát đắt cả người. Đánh bố mày. Mấy con squat, mấy con chuột đó mà. Mega canip. Rồi, lên nào. Ngày giờ hết. Mấy con chó còn phá nữa chứ. Dạ, phát travel discover. Đây đúng không? Đúng rồi, đây có phát travel thôi. Mấy hàng tourist. Đây còn Wally cao. Bò lông. Bò lắm lông. Wally, bò lắm lông. Cái cơ sở nhìn căng thế. Can nít mít này, thịt can nít này.
Lắc à? Này lắc khó rồi. Nó lắc một người bắn hết 2-3 băng đạn mới chết nó. Ơi, có cửa sale rồi. Ôi trời ơi. Timeline discrepancy detected nearby. À, bị hack ở đâu ấy? Analysis suggests this to be a variety of herbs. Herbs have been uniformly treated with a pungent chemical mix. Warning: ingesting, smoking, or inserting non-corporation sanctioned substances into your ears may be harmful to your health. Ok. Analyzing. Complete. Substance appears to be a mix of industrial solvents and various essential oils. Substances include woolly cow dander remover, sprat oil, and starship surface wax. What? Prior analysis suggests these herbs reach peak effectiveness when users burn them and inhale the resulting smoke. Whether or not this increased effectiveness is good for an afflicted individual has yet to be determined. Fruitful and productive welcome, brother. I offer a wide variety of Ok. We indoctrinate people in the back. Oh, with that said, I'd love to involve you in one of my productivity seminars. We should clear you of all those nasty, nasty humors hampering you. Absolutely not. Any statements by Ms. Helen about us were blown out of proportion and altered by the media. Okay. In fact, excuse me. I seem to be remembering something that never happened. Whatever the case, I'm sure her speech... Yes, but I'm delighted to extend my desire to aid. Oh? Okay. I wouldn't necessarily say that. The media tends to exaggerate. I will admit that her remarks about my seminars were rather... However, I certainly wouldn't sharpen any sabers over it, if that's what you mean. I'm pleased that you noticed. The compound they're treated with is my own invention, designed to unlock an individual's true productive potential when burned. I can't... None of my clients have ever complained, so I'm sure they're perfectly safe. Ok. Investigate khu vực này. Please. Oh, I mean, but... Of course. Rồi, nói chuyện.
Yes, Oh, you must have misheard me. I said high profile, not had profile. Well, especially because whatever she was dragging seemed oddly human-shaped. I could have. Look for the body. Bà này bà giấu body ở đâu? Để cháy. Bên Linh. Timeline discrepancy detected nearby. Identifying human footprints leading out. Scanning. Judging error. Recount. Timeline discrepancy detected nearby. Detected additional tracks belonging to the Prophet of Profitability. Timeline discrepancy additional tracks belonging to the Prophet of Profitability. Timeline discrepancy detected nearby. Additional tracks belonging to the Prophet of Profitability. Timeline discrepancy detected near. Judging by the shape. Scanning for. Theorizing Eridon. Đấy. Tôi tìm thấy bà này giấu xác người rồi. Về nói chuyện với bà một lần nữa nào. Yo. Well, I'm delighted to extend my desire. Oh, really? That all sounds like hearsay, brother. Perhaps your humors are off balance and Yes, that's... Your tone of voice seems to suggest that you have information already. Clever work, Inspector. It seems even I can't slide my way out of the trap you've so intricately weaved. Helen changed her mind and wanted to attend one of my sessions. I, knowing the importance of the seminar. So when it came time, I chose to double Helen's dosage of productivity-enhancing herbs. I left her to meditate, and after that I entered a less than coherent state. One of my disciples, it seems, witnessed me as I dragged Helen's... I'm no medical professional, but that certainly seemed the case. Usually my customers at least writhe or My productivity-enhancing herbs typically do induce sluggishness, but I suppose... Laws, no. I hate guns. If I ever wanted to kill someone on purpose, I would have used a blunt weapon. Okay. Do you jest? The guests at the Colonial eat no shortage of strange things, but I think corpses are perhaps too strange. What? Is this some kind of joke? You're an
I don't believe you. I think this is all a trick. You're trying to... No. Someone must have moved it after I killed her. One of... No. Even if you think I'm mad, it doesn't matter. None of this does. Đấy. Bà bán thuốc dạo. Con Helen sau khi gọi là chia tay với thằng cầu thủ bóng gậy thì nó qua bên này nó chơi thuốc. Bà này gấp đôi liều của nó quá liều. Sau đó bà tưởng nó chết, bà mang xác nó vứt ra ngoài rừng, ngoài đấy, nói chung là ngoài chỗ hoang dã đấy. Nhưng nó không chết và xác của nó thì lại được tìm thấy ở trong khách sạn. Ok, vấn đề tôi không biết là nó chết hay không, nhưng xác nó thì được tìm thấy ở trong khách sạn. Và nguyên do chết là trúng độc. Ai à, căng não người ta. Thôi để report các vấn đề lại trước cái đã, rồi mình theo quét đi, rồi xử lý tiếp. Ây da, đúng là những cái quét thám tử nhức cả đầu. Hope you've been enjoying it. Halcyon Helen's death. Có nghĩa là khả năng cao 1 trong 3 người xuất hiện ở trong cái đoạn video nói chuyện với mình là gì ta gọi là hung thủ. Ai à. I'm pleased to hear that. Bertie, try not to feel too bad for him. Inspector, you're not here to help me find a... I appreciate that. I'd rather keep Bertie within the public eye than let him languish in a bar at the... If you're through investigating Bertie, I recommend looking into Cedric Kincannon. Ms. Leyva earned that title, but not for the reasons you'd expect. The profit business. So, tell... Really? You're saying she was paranoid. Dạ đúng rồi, bà đã bị hoang tưởng đấy. A reasonable candidate for Helen's murderer. Arresting the Prophet could spell the end of her career. But that's a sacrifice. Thank you for the update. Thôi. The Grand Col...
Rồi, lên khu vực VIP. Kiểm tra khu vực VIP nào. Khu vực VIP thì có Complaint in the stomach alignment recently. Okay, để kiểm tra xem thằng đấy có bị đầu độc hay không. Ê, mày có quét thám tử đâu rồi? Đây, ông lấy bên này. About time you arrived. I see you haven't dressed the way I asked you. Expect a complaint to management. Now, unless you'd like to waste more of my time, I suggest you... Oh, you wouldn't harm an old man at the end of his wits, would you? Wait, if you're armed... Oh, no, this is curious indeed. Who... You're here to investigate me? Oh, I assure you that... Now, what shall I sign? Do you mean to say... Oh. Ok, tao không phải fan của mày. Terribly sorry. Indeed. The agonizing bowel pain was most undignifying. While I've certainly had no shortage of inadequate hotel meals, this was most explicitly pronounced. I suspect poison. And who would be most likely to poison me but... None that I can think of. How alarming! Oh, that's very good to know. Perhaps the point... is the... But... How awful! Ok. Đấy. Tôi không nghĩ là ông này giết. Rồi bắt đầu từ từ đi xử lý những cái vấn đề tiếp theo. Những gì chúng ta biết đến bây giờ là nguyên nhân con nhỏ nó chết, thứ nhất. Thứ hai là chúng ta biết những người khả năng cao không phải là người giết nó. Thứ nhất là bà Prophet, thứ hai là thằng bồ nó. Người có khả năng giết nó cao nhất thì tôi nghĩ là những người mà nắm đầu ở trong doanh nghiệp cái hệ thống tư bản này. Tại vì có người muốn cản tôi và người này là người có quyền lực cũng như là có tiền. Most corporations have regular cleaning procedures to prevent slug, already unlike most corporations. Performing scan. Yes? Oh. Yeah. You're the inspector? Here? Of course I did. I would never allow anyone else to touch the meal. Well, how? Oh, fine. There may have been times I left Helen's meal unsupervised. Spencer Woolridge and
Bellhop Owens were underfoot in the kitchen as I was preparing Helen's meal. Either one of them could have tampered with the food when I was fetching ingredients. Ok. Well, it's a breach of professionalism, of course. No, I don't... Yes, but not specifically. Mr. Woolridge often finds the hotel's meals while I could... Ok. Bằng chứng đang khá là đẩy về ông Cedric này. Hai người. Bellhop. Đâu rồi ta? Review the kitchen security footage. Cedric Bellhop. Một trong hai người. Cedric Bellhop là hai người sờ vào thức ăn của bả, nhưng mà vấn đề đầu độc không phải là vấn đề lớn nhất. Tôi nghĩ là có hai người muốn giết cô bả cùng một lúc à. Tại vì bả nguyên nhân chết là do bị plasma, bị súng lục plasma bắn. Còn đầu độc chỉ là một phần thôi. Tại vì cũng có người bị đầu độc. Không, tôi cái phần đầu độc không biết chất độc có giống nhau không, và liệu cái chất độc đó có phải là chất độc đó có phải là nguyên do chính hay không. Timeline discrepancy detected nearby. This is a bottle of unreleased Rizzo's product. Helen appears to have attempted to use it to spell something as she expired, but all she managed was a sticky bee. This hypothesis is plausible, but requires additional... Now calculating likelihood of Halcyon Helen using her final moments to low to moderate likelihood. Correct. Bertie Black Hole Holcomb is a registered guest at the Grand Colonial Hotel. Accessing guest data. The Grand Colonial Hotel is proud to serve the following VIPs. Bertie, Black Hole. This evidence has been recorded for later... Người có tên là có chữ B à, Bellhop Owen à. Chào ông Doja nhá. Đang cái DLC thứ hai, và cái DLC này thì khá là rắc rối vì nó là quest thám tử. Tôi đang phải tìm manh mối xử lý cái vụ giết người. Khoan đã, từ Ủa sao cái quest nó chấm vào đây mà ta? Mình đang đi tìm security footage, tìm video quay lại cái nhà bếp mà nếu mà nó đã là người có quyền thế, nó cố tình nó set up cái vụ ám mạng này thì làm gì còn cái video nào. Ok, đi qua đây trước. Bellhop Owen đúng không? Qua đây trước. Training xong rồi ông ơi. Tối qua cả bầy training hết. Hai thằng kia training xong rồi. Mai ok không? Đưa kèo nào tỉnh kèo đấy. Còn được hay không thì chưa biết. Nào, Bellhop Owen. Shit. Yeah. Bellhop Owen chết rồi.
What the hell ở dưới đó? Đấy, xuống. Parasite Swarmling. Đệt cụ. Cái ổ bí thiên trùng à. Đúng rồi không? Này kiểu gì cũng xong à. Cái DLC này thật ra là nếu mà trả lời bậy á thì bây giờ là end DLC được luôn rồi, nhưng mà tôi đang muốn tìm hiểu thêm câu chuyện ở đây nên là chưa end DLC này xong thì còn đúng cái quest cuối là xong rồi á. Tìm hiểu xem ai là người gọi là quậy cái vùng nước đục này lên. Sớm muộn đi tôi cũng quậy tới bây giờ á, nhưng mà để xem ai quậy trước mình. Chứ cái em của tôi nghi là The Boy với mấy tập đoàn này là lăn ở đấy ra máu hết. Ây à. Trời ơi, quốc bộ. Cái độ khó này, cái thứ bullshit nhất của nó là không cho mình tele. Bắt mình phải chạy bộ á. Còn cái pick chạy nhanh không ta? Hình như mình còn điểm perk mà, còn cái điểm perk chạy nhanh không? Sprint speed này là walk speed. Tốc độ walk, tốc độ chạy. Hết sprint speed rồi. Hết tốc chạy rồi. Nó chạy cho lẹ chứ thật. Khổ quá. Damage per floor. Ok, floor tôi nhiều lắm. Còn 2 perk nữa. Floor này, floor 1, 2, 3, 4, 5, 5 floor, 5 đam, 25% đam. Ok. Để mình chạy lên cho lẹ. Ôi trời ơi. Bò. Bò nhiên. Đi lên đấy lấy cái security footage, sau đó đi gặp một người nữa, đi gặp một người mà khả năng cao là người đầu độc, nhưng mà tôi nghĩ là hai thằng ấy đều bị bịt đầu mối hết, tại vì hai người đấy không nghĩ là hung thủ là một người nào đó cao hơn nữa, có khi cái ông thuê mình là hung thủ con mợ nó luôn không chừng. Khuấy cái vùng nước đục này lên thật. Greetings, bureaucracies. Okay. All requests for security footage require a nominal. Sáu 15 engine. Ok. Terminal keycard. Greetings, criminal. This unit would implore you to confess to your crime of landing with an expired permit. Please explicate your defense into this unit's recording equipment. My permit wasn't expired, Scrappy.
You probably just scanned it wrong. Error. Unit's permit breeding equipment was updated only last week. Please tell a different lie. Ôi trời ơi, Spencer. Unit's permit breeding equipment was Nếu như mà ông đầu độc hả? Thằng đầu độc cũng là thằng bắn. Hey, tại vì có hai nguyên nhân chết, thà chết do chất độc ấy thì mình có thể xử lý một cái chất độc thôi. Lần này có hai thứ ảnh hưởng tới cái xác đó là thành ra là thậm chí có khả năng là hai người muốn ám sát bà đấy luôn cơ. Đâu nào sự cố quét đâu nè. Rồi ta đi lên khu vực VIP, đường lên khu vực VIP. Spencer Warwick, Benedict. Ok, Spencer Warwick. Landing with an expired. You're here. I hope you have. Oh, have you now? What? That damn. Well, if you must know, it's an appetite suppressant. How do you think I keep my form so lithe? Terror ray glands keep me from feeling hunger pangs. Okay. Tampering? No. I just happened to be passing through the kitchen and saw a dish that looked good. Oh, well, there's... Maybe I just wanted to see what was in it. Oh, law. As it so happens, I may not have had the terror ray gland acquired for personal use. I may have placed it in Bellamy's. But before you indict me, please, just listen. Okay. Lie is such a strong word. Shh. No, really, you must listen. I only wanted her to be incapacitated during the Brown unveiling. With her out of commission, the next available celebrity myself. Yep, đúng rồi. Có nghĩa là ông này chỉ đầu độc con nhỏ để con nhỏ gọi là fail cái lễ ra mắt sản phẩm mới. Ok, cạnh tranh thì gọi là cạnh tranh gọi là gì ạ? Cạnh tranh khách hàng, chứ ông này không muốn giết nó, ông còn phép là như thế. Quan trọng là đấy, cái vấn đề tôi nói, có nghĩa là có hai nguyên nhân, có hai khả năng dẫn đến cái chết của nó. Cái khả năng cao nhất á là bị súng bắn chết thì tất nhiên không nói rồi, nhưng mà nó có cái dấu hiệu bị đầu độc. Vấn đề là có phải tìm ra cái phần bị đầu độc có phải là cái phần nặng không, có nghĩa là hai bên muốn giết nó hay không, hay là một bên tìm hai cách để giết cho nó đảm bảo. Tôi nghĩ đã bắn người ta rồi thì đầu độc là cái gì. Một phần nữa là tại sao con nhỏ nó chơi thuốc quá liều, bà kia tưởng nó chết rồi mà nó bà kia bị hoang tưởng, thành ra là có thể là bà nhận định sai, con nhỏ chỉ bị bất tỉnh thôi. Ok. Tell him it was a... My law, if you aren't a sadist. If I have a coronary before you make your decision, I will do my... Ok, còn một người nữa. This unit
would implore you to Đây, confess Derek, to your crime một of trong những người planting quyền lực nhất, quyền lực thứ nhì chứ. Tại vì lúc mà tôi nhận quest này là có 3 người giao quest cho tôi. unit would implore you to confess to Ai, criminal. ôi lại là lên kia. Má, hồi nãy không để ý. Chạy lên chạy này giờ phải chạy tới chạy lui à. Thôi, phải chạy. Just want to be your friend. Mấy thằng áo đét. Mấy thằng bị ký sinh trùng. Và cái tụi The Bo, cái gì mấy cái tụi tư bệnh ở đây hết câu chuyện là chế thuốc tăng lực giúp cho gọi là quốc cơ làm ngày làm đêm vẫn thoải mái. Bây giờ mẹ tới chích ký sinh trùng vô người để chúng nó vui vẻ làm việc. Giờ chúng nó hóa điên con vợ nó hết. Một tụi thành marauder, một tụi thành mấy thằng áo đá. Bố chúng nó. You're not allowed up with no appointment, unless you want to chat with some guards. Yeah. Nothing. Wouldn't mind it. Mr. Kincannon, got a person of interest here to see you. I think they've got business. Now, if it isn't the inspector. Here for my alibi, I assume. Another murder? Drunk rap? Sounds as though you've already sorted it out Slug uniforms do seem to go missing from the hotel laundry with impressive regularity. Easy enough for someone. Now ask yourself this. Why would anyone give thugs slug... Right again. But I can't fathom who would benefit from tarnishing my reputation. Mẹ nói chuyện kiểu này à? Oh, that's good. That's very good, Inspector. I like this. Dominant, aggressive, I don't want to accuse anyone without hard evidence, though it may be worth noting Ludovico has motivation in spades. So, as you've deduced, nói chuyện cái kiểu muốn đẩy tội cho người khác. Nó đúng là mấy thằng cầm gọi là quản lý mà. Nói chuyện với tụi nó mệt mỏi. I assume you'll want to know where I was the night. Torturing Elliot Nasser for information on missing cargo. That was a messy one. Didn't break until nearly noon the next day. An excellent question. I had his body dropped off the edge of the land complex. I'm not sure what happened to it from there, scientifically speaking. You'd be a fool to believe me, regardless of what I told you. People lie, and I am. Which, as I said, you should not try. If it helps, however, you might consider pursuing not my means, but my motive. Why in the name of the architect would I kill Halcyon Helen? If you... I don't... Oh, Elliot stole from me, all right. Alas, you're right in that his was a singular, isolated incident. And as...
Items are disappearing from slug storage and processing. Before you ask, Yeah. Really? That the theft began mere days before Helen's untimely demise. I'm not a man who believes in happenstance, Inspector. Has it? Rook. Really, Inspector, no need to flatter me. I assure you, you're already very much in my good graces. You'll want to speak with Ella Tinsley, the warehouse. And do feel free to search my office for clues while you're here. Don't hold back on my... Was there... The original incident? Lose an administrator, for law's sake. Such. That is the... Tell me, do you really believe Helen's death was a mere crime of passion? This murder is bigger than Miss Helen's personal life. Indeed. I suspect Helen arrived on Eridanos with grander plans than... I knew I was right about you being clever and because whoever did kill Helen is not going to come for... I might. Your point? Yes. Be very careful, Inspector. I'd very much like to see you still around for the grand finale, whenever it comes, whatever shape. Oh, what? Understandable. Now then, did... Timeline. A cursory fingerprint analysis shows this display case was recently opened or closed. The fingerprints belong to... Confirmed. The grip has been modified for a specific wielder. Most likely the rifle. Additionally, the plasma rifle sights appear to have been realigned to better accommodate a shooter with slight myopia in one eye. Oh, admiring my rifle. Had it custom fitted by a woman on Monarch. Timeline description. This copy of TK contains 142 fewer pages than a standard. The missing pages were likely removed to create sufficient space for the hidden listening device inside. Inspector, please consider speaking into the device in order to trace the transmission and reveal the receiver's... Ominous threat. Transmission analysis complete. While the precise location of the receiver could not... Analysis inconclusive. However, there is a minor accumulation of dust particles. The area within a 0.5 meter radius of the book possesses a...
That is highly like. Found. No, wait, don't tell me. Let's save it for the big reveal once you've solved the case. Receiver location. Mẹ, có người đặt máy nghe lén ở trong phòng của ông sheriff, ông cảnh sát trưởng, ông security khu này. Để xem nào. Ai là người may mắn? Timeline discrepancy detected. Transmission endpoint discovered. The receiver in this book matches the transmitter to the listening device found in Cedric's office. Based on the accumulated mix of sludge and detritus, due to the high level of foot traffic in this area, this unit Okay. Halcyon Helen. Hi there. Sorry, this area is off limits. Sorry about. Coi có cây súng nào đáng tiền không? Có vẻ như là không rồi. Yeah. Không có súng nào đáng tiền cả. Mua đạn. Mua đạn thôi. Tôi cần nói chuyện với con foreman ở trên này. You're the inspector, aren't you? Boss Kincannon said you'd be by about the cargo that's been going. Gosh, this is so neat. A real-life inspector. What's that like? Have you solved any mysteries yet? Ever had to shoot a suspect? Chưa. Ok. Right, of course. Everyone here at Freight Storage and Processing, for a start. Thing is, the cargo is going missing before the shipments even get to the warehouse. Best I can figure, it's probably getting lost in the ship. As for who has access there, Benton Chan, he's the shipping yard manager. Okay. He told me. Nah, brain dead, maybe. That's the weird part. There's no pattern far as I ask you, who would steal a handful of Spacer's Choice Sabers, so dull they can barely cut mud, but leave the spectrum black? Ugh, who'd be... Okay. Yeah. No one's dumb enough to think Spacer's Choice Sabers are worth... Well, I'm knowing... Maybe they're keen on cashing out and want to go as painful... Oh no, I forgot to delete all of those incriminating messages I sent about which... Nah, I do have a list of cargo that's gone missing though. Okay. Shipping gia. Ơi trời ơi, những cái quét gọi là những quét thám tử truy tìm manh mối. Tiếp tục nào. Có khi nào gọi là tự đổ oan cho bản thân mình không ta? Tự set up cái đó đấy.
timeline discrepancy detected nearby. Inspector, this loading automechanical's programming does not match factory. The standard defensive protocol has been modified to... There is a directive in place to initiate defensive protocol should an unsanctioned data log installed in this automechanical be removed. Slug automechanical maintenance records indicate this particular unit is frequently reported as out of position or once triggered, defensive protocol targets the perpetrator and applies lethal force until the target has been deceased for a minimum of... Loading. How can this auto... Access panel is open. Failsafe successfully ejecting. Apologies. This unit. Có người phá hoại hoạt động ở đây hả ta? Vâng. Ây da, nhiều vấn đề quá nhiều vấn đề trong một cái tổ chức. Quá nhiều vấn đề trong một cái tổ chức. Inspector. Oh, I love this part. What makes... Hacking the automex. So, our culprit had something specific they wished to acquire, and used... I must say, Inspector, then that just leaves how the culprit knew where their true target would be, or indeed, that... You've quite a flair for the dramatic, Inspector. Am I right to think what you found in my office earlier? She, Inspector. She... The bug belongs to me, Inspector. I lent it to Halcyon Helen to assist her with role research. Unbelievable. I helped her, gave her whatever she needed. I thought... I can't begin to guess at her motive. If it was to spit in my face, she'd be pleased to know she said, this is a betrayal. Helen should consider herself very lucky indeed that she is already among the dead. And that some other bastard beat me to putting her in the... Yes. There is, however, a slight chronological incongruency to it. I now have a motive to kill Halcyon Helen. If I'd known Helen was stealing from me, I may very well have killed her, or had her killed. Oh, that is good, Inspector. Now you are thinking in the manner you must if you intend to get to the bottom of this I wish you luck with your investigation, though I doubt you'll need it. You'll find Helen's murderer. I'm confident. Now, if you'll excuse me, I must find a way to excise my anger that... Ok. Người nghe đặt thiết bị nghe lén là con Helen. Và cái vấn đề đó xảy ra một tuần trước khi nó chết. Nó ăn trộm cái cargo đấy
nó gọi là nó set up, nó ăn trộm một cái khối hàng gì đó của ổng. Để nó ăn trộm để làm gì? Nó bị gọi là nó bị tự tổ chức thanh lý à, hay là như thế nào? Tại sao nó lại chết trong khi nó cũng không phải là người trong sạch gì ở cái khu vực này? Nó bị tổ chức thanh lý hả ta? Chưa tìm được động cơ để giết con nhỏ này. Tôi vẫn chưa tìm được động cơ tại sao phải giết con nhỏ này. Người cạnh tranh nó, người có vấn đề với nó thì có, nhưng mà chưa đủ tới mức tôi giết. Excellent. Oh, I am disappointed. I'd always believed I'd like you to continue investigating Helen's murder. You found the poisoner, but her killer close. That doesn't surprise me. Cedric practically stole his way to Eridanos. He'll do everything in his power to keep... With that in mind, do you think Cedric was No motive. That's disappointing, because it's exactly the conclusion he'd want us to make. Unfortunately, even I don't have the authority to detain Cedric. His line of work is dangerous, though. Well, I'm glad to hear that. I've already lost Dr. Blossom and Constable Keene, but at least Cedric... Sâu chuỗi các vấn đề lại. Vậy bây giờ ai là người có thể giết được con nhỏ này? Người giết này con nhỏ này là một người có quyền lực. Tôi chắc chắn người giết con nhỏ này là một người có quyền lực, tại vì như vậy mới có thể cản chân tôi. Tất cả mọi thứ sẽ quy về cho thằng này. Nó cố tình để lộ sơ hở ta. Nếu vậy vụ án quá đơn giản đúng không? Cái thằng Cedric này vừa gọi là để lại bằng chứng xử lý một số cái vấn đề, là nó có khả năng xử lý con Helen. Nó cũng có cái súng plasma có. Nếu bây giờ tôi kết luận là thằng này thì nó quá đơn giản.
Inspect. I've been... Tell me, Inspect. À. Nếu mà buộc tội ông này thì yeah, ông này cũng có khả năng. Cả ông này và Cedric đều có khả năng. Một trong hai. Ông này thì để lộ tung tích bằng cách ông này bị cố tình để lộ tung tích bằng những cái vấn đề mà giống như là kích hoạt cái chạy ong trong khi bằng quyền của ổng, trong khi ổng nói là không có vấn đề đấy. Thứ nhất ông này, còn Cedric cũng có bằng chứng phạm tội. Nói chung một trong hai ông này, một là ông này hay là Cedric. Cái key nhất là không tìm được bằng chứng gây án. Cái key nhất ở đây là do tôi không tìm được bằng chứng gây án. Là một trong hai thôi. I beg your pardon. I knew hiring you. I expect you to deliver. We're done. I'm a defensive inspector because I'm under attack. I am assaulted by your perfidious and baseless... You're convinced I murdered Halcyon? Are you insane, or do you take me for a fool? No, Wait, don't move a muscle. Someone's just tripped my alarm. And my security defenses. And killed my patrols. The distillery is under attack. Someone's after me, Inspector. I need you over here right now. Yeah. No, I don't think it's me they want. They're after what I'm protect. Damn it. Someone's interfering with my transmission. Yep. Make a move. Thằng killer, the real killer make a move. Ok. Người set up toàn bộ cái vụ án này để gọi là bắt đầu tấn công cái người quản lý ở đây. Có nghĩa là ông này giấu chúng ta cái gì đó từ đầu đến giờ. Ông này giấu chúng ta cái gì đó từ đầu đến giờ. Ok. Một trong hai người đó. Không lẽ có một party thứ ba nào đủ sức gọi là hiệp tới cái nội chính ở khu vực này nữa à? Nếu vậy thì tập đoàn cũng rủng ruột con mỡ luôn rồi chứ cần gì đến tôi xử lý nữa. Tôi chưa kịp xử lý chúng nó tự lăn ra chúng nó chết rồi.
Security Bridge. Ok. Final showdown nào. Valued patron, to our splendiferous source of spectacular spirits and Rizzo is committed to joy and happiness to our colony. Feel free to now that you've seen behind the scenes. Đèn cụ Spectrum Black, Brown, Violet, Indigo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Có nghĩa là có 8 màu là đã ra mắt thị trường rồi. Ok, quét tìm 8 màu đấy để nhận được để gọi là unlock một cái vũ khí bí mật cái phòng thí nghiệm này. Ok, tôi lười làm cái quét đó lắm, nhất là những cái quét collect thôi, xin. Nhưng mà giờ phải tìm đường đi vào đây. Cửa này bị siêu. Đi cửa nào xuống? Nè, đường đi ra ngoài mà. Hacking skill không đủ. Shit. Làm sao đi xuống nó ta? Thinh tìm đường xuống nào. Ok, không nhảy xuống được. Tôi đang tính kiếm đường nhảy xuống luôn đấy. Cái này là gọi là khu vực trưng bày mà. Đây, cửa duy nhất vào là bên này. Bên này mà hai cái cửa này mình đâu có quyền truy cập vào đâu. Cửa này bị siêu. Mình thì không hack được. Hacking skill too lâu. Giờ nó đòi tới 60 mấy điểm, làm sao mà tôi đủ không ta? Skill 52 điểm không đủ. 55 bỏ ra 60. Không đủ. Thiếu đâu đó 3-4 điểm gì đó. Ok, không đi được đường này, mình tìm đường khác vào. Cái facility thì có nhiều cửa chứ. Cái thằng điên bạn hoặc nó trâu. Ôi trời ơi, đây cửa xuống đây. Đúng không? Nó sẽ đưa tôi vô một cái cửa khác đúng không? Chuẩn mở rồi. Yeah, con nhỏ nó không chết. I get it mất. Chứ sao cái xác của nó lại di chuyển được? What in law's name? Oh, is that Ludovico I hear? Perfect. I'm so glad he's still in the building.
Would you mind letting him know I'm about to blow his whole operation to flinders? Yeah. That's gonna depend on whether or not you're on my side. Don't listen to her. How can you possibly trust the word of someone who lacks the decency to stay dead? You were never my target, Inspector. I've no intention of killing you unless you stand in my way. Brace yourself, Inspector. You're about to learn the biggest secret in the vaporwave industry. Halcyon Helen was never one person. I shared this role with my twin sister. Ok, chị em sinh đôi à? Chị em sinh đôi cùng chia sẻ một cái vai diễn. Nobody could tell us apart. And certainly not a peevish, petty, miserable little worm like Quentin Ludovico. So when I discovered the truth, when I realized what Ludovico was about to unleash on this colony, Belinda paid the price. Ok. My plan to save Halcyon. I'm not a murderer, Inspector. I acted in defense. Tell the truth, Ludovico. There's nothing safe about Spectrum Brown. You want to infest this entire colony with those disgusting parasites. Yep. They're not parasites. Parasite chứ còn cái đất gì nữa. These are symbiotic life forms. They belong to the highest order of life form, capable of living in perfect harmony with humanity. The symbiotes evoke a feeling of joy in their host, a bliss so pure, so profound as to render the most exquisite recreational substance Dạ, như tôi dự đoán. Mẹ, cái tập đoàn này nó phát triển ký sinh trùng, điều khiển tâm trí con người, khiến cho họ vui vẻ, và nó sẽ bán cái thứ nước đó ra ngoài. Ok. You think I'm after the money? You're wrong. The only thing I want, the only thing... Listen to me. I never wanted to take a life, but I had no choice. But what about Helen? What about all the innocent... No one I crossed off was innocent. Yeah. Have you met Dr. Blossom? She was practically a reptile. A cold-blooded psychopath who toyed with Nguyên cái tập đoàn này không có người nào tốt hết. Ta theo mày. Chốt. It's a deal. Not so fast. I've sealed... I'm sorry to do this to you, Inspector. Truly I am. If it's any consolation, Helen has brought some remarkably powerful explosives. Good. Damn it. He sealed this in, but I think I know another way out. Follow? Head through that door. There's another way out. Đây. Lại cái màn phun ra. Chương trình vượt chướng ngại vật à. Ok. Chương trình chạy vượt chướng ngại vật. Nice work, Inspector. Ok. This entire complex has been exposed to those parasites. Law only knows how many they've infected. Most of them won't even know they're carrying a parasite inside of them. If they're
they're showing symptoms, it's probably already too late. Boundless energy, insufferable joy, an almost saccharine attitude of optimism. Then just like that, parasites bursting out of their bodies, fat and wriggling with vital energy. You're a step ahead. An airborne pesticide of some kind. Là phải đi giải cứu cái colony này. Meet back at your penthouse. We'll ready our next. See you soon. Đúng là hành trình của 10 anh hùng mà tôi không biết tôi phải cứu cái colony này khỏi bao nhiêu cái âm mưu của tụi tập đoàn nữa. Tôi khổ quá. Hết là thuốc siêu biến. Giờ tới là mấy con parasite. Ôi trời ơi, mấy thằng này chúng mày có nghĩ được cái gì tốt cho nhân loại một lần được không? Sau rồi lát nữa tới kia còn một lũ mày đòi đóng băng cả cái colony nữa, đóng băng tất cả mọi người ở đây nữa cơ. Sau đó sẽ rã đông từ từ, gọi là hết đám này làm việc, vứt đám này, gỡ đám kia ra, rã đông làm tiếp. Vậy mấy thằng tập đoàn tư bẩn. Đấy, chúng nó còn tư bẩn hơn cả tôi. Okay. It's strange. When you walk through that door, I half expected to see Belinda. Belinda and I practically shared a life. Losing her feels like losing a limb. She's... I appreciate the sympathy, Inspector. Thank you. We shut down Ludovico's distillation plant, but he's not going to sit idly by. If he can't use Spectrum Brown to infect the colony, he'll resort to some kind of backup. I stole this formula from Dr. Blossom, a failed prototype of Spectrum Brown. Look at this. The prototype had the opposite effect, and actually made you immune to the parasites. Trong quá trình tìm cách lây nhiễm con ký sinh trùng, thì tụi nó vô tình làm ra một cái sản phẩm khiến con người miễn nhiễm với ký nhầm, gọi là khiến có nghĩa là như thuốc chữa cho ký sinh trùng đi. Đúng không? Này, đúng là game. Precisely. I see we're in your wheelhouse, Inspector. Or do you prefer Doctor? We're going to need 2 ingredients. A sample of essence of sprat and 1 intact pod of parasite eggs. Cedric's warehouse in the Piraeus spaceport almost certainly carries a batch of sprat essence. As for the pod, I'd check the wilderness reserve if I were you. You're a scientist and an inspector? You really are full of surprises. I borrowed a centrifuge from the research lab. Use the ingredients to synthesize an antiparasitic. I'm glad I could count on... Once you're finished, head to the pilot house. We'll hijack the control system and disperse the cure into the atmosphere. That should kill off... Are you worried I'm gonna shoot you in the back? You're right. Here. You take good care of my needler, and it'll take good care of you. There is one other thing. While you're at Piraeus Spaceport, have a word with Cedric Kincannon. I know Cedric. There's nothing he wants more than a Okay.
I can't tell if you're being sarcastic. He was clearly a spy for Ludovico. He was working for Bertie. Bertie. I'll find his closest living relative and send them an autographed copy of Terror on Monarch or... Ok, thôi, cho mày hối lỗi như thế cũng đủ rồi. Đi cứu cái colony này nào. Nào, collect export. Ở đây. Đúng là quét dài đằng đẵng. Thôi, đi lấy cái export trước. Xong rồi tele về máy bay, đi ra đây là vừa. Cái DLC này khá hay. Tôi đánh giá cái DLC trinh thám này mặc dù thật sự là khá rắc rối, nhưng mà khi mà giải mã được bí ẩn thì đúng là cảm giác thoải mái thật. Khá hay. Ít nhất là tôi đúng là có giết nhầm một số người nhưng mà không sao. Để thằng nào ác thì tôi cũng tìm ra rồi. Đấy, vấn đề bây giờ là cũng thế giới thôi. Tôi cứ nghĩ hôm nay là sẽ tầm 11 giờ xong, nhưng mà có lẽ là sẽ khoảng cỡ 12 giờ mấy. Cái DLC này khá dài. Thời gian để tôi gọi là ngâm cứu, tôi suy nghĩ tìm ra hung thủ thật sự khá tốn khá thời gian. Nhưng mà đằng nào thì đằng nào, hôm nay cũng phải xong thôi. Đó là như vậy. Đó, còn con chó nào ở đây nữa không? Mấy con chó này cắn gãy chân tôi. Không có con chó nào ở đây nữa. Đi thôi. Đây. Nào. Đi kiếm cái túi trứng nào. Tìm một túi trứng ký sinh trùng. Sau đó mix với lại cái sản phẩm thất bại của chúng nó và thổi vào trong không khí để mọi người cùng hít nào. $300, 250. Hả? Thang nước hả? Trên bàn, tôi coi trên bàn cao kìa. Hết hồn. Không đụng đồ gì với tụi mày á. Ta đi tìm một thứ khác. What? What? Trong này toàn là chuột thế. Gì không? Đừng lên ở đâu mấy bro. Ôi shit. Đấy, mấy con Parasite nói đấy. Tôi chỉ muốn làm mọi người vui ơi, cười thôi. Cười phớ lớn lên.
Cố chúng mày cười. Lóc việc nào? Export. Ôi trời ơi. Động ký sinh trùng. Ok. Có vẻ có một cái đường ra ở ngoài. Để thử xem cái đường ra đi tới đâu. Đệt cụ nó phun. Nó phun. Cái con cá điếp này đừng có bảo là bị ký trùng nhá. Không, con bê ra cá điếp phốt súng vào với con gì nữa. Chầu thế. Ok. Bên này. Bên này có một cái đường ra. Lại câu chuyện cái chân của tôi nó sưng nó tấy rồi. Cô đó khổ thế không biết. Còn 70 mét nữa ra ngoài. Ra ngoài tele về. Tại ra ngoài là được tele mà. Ra ngoài tele về. Ôi trời ơi. Ok. Near hostile. Ok. Còn ai nữa không? Còn ai muốn đứng trước sức mạnh của dân chủ không? Ok, hết rồi. Về ngủ một giấc cho cái chân hết sưng hết tấy rồi tiếp tục nào. Ôi trời ơi. Cứu thế giới nhưng bị đau chân. Đây. Chân hết đau rồi. Làm một hơi nước nào. Repair on. Tinker. Cây này không cần Tinker nữa đâu. Cây này. Tinker cây này lên bắn có vẻ ngon này. $40. Lượng DPS cả đấy. Cứ phải gọi là cái gì đây? The Needler. Còn tiếp có 95 DPS. Level 32. Sao?
Ồ, cái này không bắn đạn bình thường, nó bắn đạn gì à? Rid of Light. Này là cao số lần, này là delivery giảm tốc à, cái này là bắn chết à. Ok, để test cây súng này thử. Nãy quên ra có cây súng mới. Rồi, nào, bây giờ là sẽ ở đây. Đây, tốc độ nào. Đổi loại đạn. Ok, đạn vàng. Cao Stolenter, cái này có lẽ là trừ giáp. Nhưng cái hiệu ứng này có lẽ là trừ giáp, để thử. Ra ngoài này có người cho test súng cái gì? Đúng là bắn ra được hiệu ứng thôi chứ đam như cái bullshit. Bắn ra nhiều hiệu ứng đấy, nhưng mà đam hơi bullshit một tí. Đam như thịt bò. Ok, tôi hát phên với nó xong rồi mọi người, vui đủ rồi. Thật cái game này nó tắt chức năng fast travel khi chơi cái độ khó cuối, nó là một cái điều mà tôi cảm thấy khá là ngu ngục, vì bạn phải đi bộ loi ken má, đi bộ chỉ travel được tới thuyền của ông thôi. Và cái map thứ hai ấy nó còn có 3 chỗ để thuyền ông đậu nhá, tôi còn có kiểu như có 3 cái trạm để chạy qua chạy lại giữa map. Còn cái map này thì nó toàn bắt mình chạy bộ. Phụ game. Ủa? Ủa ông ổng xuống dưới luôn rồi nè. Ok. Xuống dưới luôn rồi, tốt. Mình xuống dưới mình kiếm ổng thôi. How'd you get in here alive? You are alive, yeah? Yes, đúng rồi, tất nhiên tao phải là người sống rồi. Inspector, I'm afraid you may find the spaceport is, at the moment, less hospitable than usual. Regardless, you must have some purpose. Oh, my. It's an ambitious plan, but tell me. Always best to make sure a man has a better nature before you appeal to it. You can expect Slug's support. I'll arrange for my agents to meet you at the I'll do that. Are you really? Inspector, I'll admit, I'm awfully fond of my agents. To see them restored will be a great weight off. Thank you. With Helen. You flatter me, but no, of course not. Knowing implies certainty. I merely suspect this anti-parasitic. It would restore my
Well, I'll take my people's probable cure over their guaranteed. Coincidentally enough, Slut can supply you. Ella Tinsley, the warehouse foreman. You remember her? There's a package on the desk in her office. Oh, I wouldn't like to say. Of course, no. Ok, đi thôi. Đây à, Essence of Sprat. Ok. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đi gọi là synthesis, đi chế thuốc, sau đó phát tán thuốc. Ơi, con game đấy đi bộ loại kèm. Nào, đây là đi ra được bên ngoài. Ok, ý gì? À, TNL. Có anh sống không anh trai? Anh trai này không có bắn thì súng kia rồi. Súng 2 à, không có súng 3 rồi. Buồn ghê á, có cái súng 3 chỉ bắn cho vui đời. Anh không có, chả ai có nữa. Did I hear some... Reeks of unholiness! Something bumming me out! Wanted to make you smile! Wanted to make you smile! Đó, ai chết one to make you smile rồi. Mày làm tao cười rồi đó. À, mấy thằng tư bẩn nó hóa chó người ta. Ác sợ thật. Rồi, đi thôi. Coi, cây này 35, cây này 35. Cái này. Má mình nhảy lùn thật, má mình nhảy thấp thật. Rồi. Gần 4 tiếng đồng hồ mới được một cái DLC. Cái DLC này hay. Này ok. Đỡ như hơn cái DLC drama gia đình kia. Cái này hay hơn. Dead. Rồi. Spread the cure. Rồi. Đi phát thuốc giải thôi. Hả? Ở đâu xa vậy mấy cha? Đây. Chương trình chạy bộ thể dục bắt đầu. Thề luôn á. Nếu có gì đáng chê trách ở cái game này đó chính là việc bắt tôi phải chạy bộ 24/7. Chạy bộ loi ken. Chạy bộ sụt cả cân. Chạy bộ gậy ở chân. Ôi trời ơi. Cho em chiếc xe được không? Ít nhất đồng cho tele cho chiếc xe đi. Cho cái phương tiện di chuyển đi. Đi bộ loi ken. Thật ra thứ duy nhất đáng chê trách ở cái game này đó chính là bắt tôi phải chạy bộ. Bắn súng đơn giản thoải mái vui vẻ. Thật, con game này bị đôi chân.
Rèn luyện đôi chân cho nhân vật và rèn luyện tính kiên trì cho tôi. Con game rèn luyện đôi chân cho nhân vật, rèn luyện cả tính kiên trì cho tôi nữa. Tôi phải ngồi bấm chữ W 24/7. Đây, Visual Security. Greeting protocols suspended. Phaeton is standing by for reactor. Rồi, ok, taxi nào, phun thuốc xíu sau nào. Incoming message from Rizzo's. What have you done? What in law's name have you... You hijacked our atmosphere. Are you trying to kill us all? No. I'm not going to let you destroy everything I've built. I can still fix this. Mày còn cố gắng lát hốp nữa. Mẹ nó chứ. Còn cố vùng vẫy phát cuối nữa chứ. Mẹ thề luôn, thằng này phải có. Nó có cách nào để tôi không tự tay giết nó, để tôi xử lý nó một cách là thật là tàn độc không? Mẹ đã tư bẩn rồi. Tư bẩn còn điên khùng nữa chứ. Mẹ đã thế còn vui đi đòn. Mẹ. Đây, lần này tao qua tao thì thấy cha và nội mày. Ôi, hít hơi đấy phê. Mấy con ký sinh trùng chui ra khỏi người nó kìa. Mẹ nó nhìn ớn thật. Game Running Man. Đâu rồi? Nhìn xung quanh này cũng chả có gì muốn rút cả.
Let's go. Tôi muốn tiết kiệm đạn tôi bắn bỏ cái cây này mà. Tôi sắp hết mấy cái đạn kia rồi, đạn sấy dữ quá. Sấy giờ cái cây kia sấy không phải nạp đạn mà sấy kinh quá. Mù bắt ông à? Không, mù bắt tôi. Mù bắt tôi. Có đạn này. Giờ tôi cần live với heavy. Tại do tôi bắn mấy cái súng đấy giờ không phải nạp đạn nữa, bắn nó hao đạn nhanh quá. Energy cell hổng giờ ít bắn lắm, không tốn, còn 2000 mấy viên. Mấy thằng này nó trâu thật nha. Mấy thằng ói quăng quăng trâu thật. Ơi hello, my friend. Let's go. Yes, I know you're hungry. Be patient. I'll feed you soon enough. Just a guest. The one I told you about. The inspector. Welcome. We were just talking about you. You and I are standing in the presence of royalty. Don't worry, you'll meet her soon enough. I know what you've done. Hijacked Phaeton. Contaminated the air we breathe with your poison. You think you've saved this colony? All you've done is robbed Halcyon of its last chance at real happiness. And angered my queen. I beg your pardon. Oh, you're worse than those people who talk in the middle of a picture. You really couldn't let me have my moment. Yeah. Here's what's going to happen. And then I'm going to find a way to repair the damage you've done. Don't be afraid. She can smell fear. Your Highness. Dinner is served. Mày là lính đờ đấy. Not me. Them. Merciful Lord. Stop.
Đó, tôi mong chờ một cái kết tốt đẹp hơn cho nó. Nhầm, tôi mong chờ một cái kết xấu khổ sở hơn cho nó, nhưng mà có vẻ như là thật luôn. Well, boss hơi dễ chứ hả? Dễ nha. Ôi trời ơi, tôi mạnh quá, tôi mạnh quá. Không, đúng rồi, tôi cho chơi heavy weapon mà đi ta. Tôi tới 150 rồi, skill heavy gun 150 mổ rồi, giờ tới đấy bắn còn không. Đấy, như tôi nhận định đầu game thôi, đây là một game bắn nhau cho vui, quan trọng là câu chuyện và những cái diễn biến mất dạy của nó. Chứ đây thế nên vẫn là một game bắn nhau cho vui. Tưởng gì á. Chúng sinh bình đẳng thôi. Admichative access ca thôi, kệ nó đi, câu chuyện qua rồi. You made it. I guess happy customers really are repeat customers. Here, I had something I wanted. This is a golden ticket. Good for one free tour of the Purpleberry Orchards. This is my way of showing you that I appreciate. Ok. Khi mà nó cầm súng thì nó còn đáng sợ hơn con Rod nhiều. Well, xong rồi, Captain go home thôi. Ồ, súng phun lửa. Ok. Ok, những cái mechanic mà đáng ra tôi đã cần để có thể sử dụng để đánh bại con boss, tôi không cần nữa. Nhưng mà được về ở đâu? Qua đây, ok. Ủa, cửa này siêu. Đây. Oh. Okay. Holy shit. Ai. Cuối cùng xong cái DLC. Ra ngoài chào tạm biệt mọi người nào. Visual Spectrum Brown. Cái thứ nước chết tiệt. Ludovico was eaten by a giant slug? What an absolute tragedy. We'll be awfully busy with the administrator gone. Lots to do. I must have dreamed up 100 different ways to kill Ludovico. I'll be honest, eaten alive by the queen of the brain slugs wasn't on that list. Yeah? Is that so strange? I imagined this moment would be a little more cathartic. But Belinda's still gone and I don't feel all that different. Chị em mày yêu thương nhau dữ thấm thiết thế.
I know. You're right. I can't go back to the way things were. I can't return to my old life because it was never my life to begin with. It was shared. Never mind, you don't need to listen to this. Thank you again for your help, Captain. I never would have made it this far without you. Tôi thắc mắc nhờ, nếu như mà tôi là một sale mà lựa chọn toàn là những thứ tôi làm ngược lại bây giờ thì xã hội nó sẽ ra sao nhờ? Kiểu như thay vì cứu mấy cái colony này tôi gọi là nó infect hết nó à? Ngáo đét như thế luôn à? Welcome back. Or shall I call you Inspector? During your absence, I passed the time by simulating a number of hypothetical conclusions to this case. Unfortunately, my understanding of the facts is limited, and my appraisal of the individuals involved is not flattering. My simulations have yielded several possible causes of death. Halcyon Helen may have been killed by one or all of the following: asphyxiating on Rizzo's Spectrum Brown, grappling with a primal while inebriated, killed by an overzealous fan, death by automechanical, or profound loneliness. Con này là tích, đấy là những cái nguyên nhân chết mày có thể kê ra hả? Excellent. I'm pleased to discover my ability to predict human behavior is accurate. Yeah. This information is valuable to me. I will update my behavior simulation protocol accordingly. Thank you, Captain. How can I be of assistance? Take... Yeah. The final quest. Write a new one. This is my favorite room. It's so spacious. Data rớt. Khoan đã, từ sale phát nha. Yep. Nó phần rất quan trọng mà. Ending một cái game. Con game mà tôi đánh giá là tới bây giờ là đã được khoan đã. Hiện tại đánh giá con game này ở mức độ là 8 điểm. Ngoài một số điểm trừ rõ ràng ở vấn đề chạy bộ, tele cũng như một số vấn đề khác là độ khó, thì hiện tại tôi thấy con game này vẫn khá là thú vị và đáng thưởng thức về cái độ châm biếm cũng như độ hài kịch của nó. Resident count is as follows: 3,071. Resident deaths, including but not limited to, the interior can be chilly. I would also ask that you leave your captain's ID with me, in the event that you do not return. I can make the assurance that I will not leave with another captain unless you do not return within 876,541,652 hours. Đấy là bao lâu thế? Oh, speak of the devil. Captain, I am receiving a transmission from the prison's docking authority now. Attention, unauthorized spacecraft. This is a maximum security installation. Your presence here is an explicit violation of UDL corporate policy. You are hereby confined to your docking platform until a ticket detailing your crimes has been filed and notarized, at which point your vessel will be seized and you will be executed. Huh? I wager it'll take a bit longer than it takes you to lose your patience and storm out of your ship looking to get shot. To be honest, that'd make my job a lot easier. You come out, we shoot you full of holes, and then everyone goes about their day worry-free. Except you. You'll be dead. Huh? Oh, yes, sir. Right away, sir. I just couldn't see you clearly before. Screen's on the fritz. Damn thing. But for the record, now that I hear you, I totally recognize you. Totally. You're, you, of course.
obviously. Anyway, Tartar Stalking Authority signing up. Hang on. Another ship just pulled. Wait, is that from the Groundbreaker? What the? Pay no mind to that, just... Transmission terminated. Biometric ID received. Transferring data to external car. How can I be of assistance? Oh. Yep. Well. Hết gọi là chỉnh chu phát cuối trước khi đi nào. Cái gì vậy? 19.000 luôn à. Mắc thế. Cái này giới này được rồi. 38. Lên 10 level. Hết lên nổi. Ok. Thôi. Tôi đi thôi. À, trước khi đi cắt nốt hai cái này. Đó, vậy thôi. Kết thúc câu chuyện ở Halcyon nào. Cần gì phải good luck em. Groundbreaker docking in à. Groundbreaker giúp mình à. Được thế thì tốt. Có mấy ông Groundbreaker vào phụ mình content thích nhờ. Mặc dù lính bạn hơi đông nhưng mà ok. Có những cây súng không nên. Có những cây súng không nên cố gắng gồng bắn xa làm gì. Đó, đi vào thôi. Mình với The Bo cũng có gọi là nhìn nhau vào mắt nữa đâu. Để từ từ tôi coi nếu như mà tại cuối rồi tôi có thể nâng long gun lên được nữa không. Long gun Big Spot Dam 60. Bảy mươi, 80, 20 điểm nữa, 90, 100. Ok, còn 50 điểm trả lên nổi đâu cái cha nào khỏi cần. Đấy. Well, so good so far. Vẫn bị con kết à, bị con kết khó chịu lắm. Nó vừa mới xuống phát là bị chúng nó bắn cái con kết luôn. Tôi mong chờ với từ cái đầu óc, với cái đầu óc yếu đuối của tôi. Là giờ mình đi tới đâu bắn tới đó mà. hơi dài lại. Nâng lên luôn. Khinh địch quá.
Rồi, apply. Rồi cho nó sell phát nha. Cho nó sell phát. Đó, tôi buồn cười quá. Rồi. Ok. Đi nè. Ê, trời ơi. Đó, tôi giấy mà. Bị sợ bác là chết. Ủa? Tụi nó bị gì mình bắn phát tụi nó chết bây giờ. Ủa? Không lẽ nâng súng lên câu chuyện nó khác hẳn vậy hả? Ủa nhân nằm nâng skill. Ủa hồi nãy ở dưới mình cũng nâng skill mà mình đâu có bắn nhanh gì vậy đâu ta. Ủa? Ồ, có cái vấn đề vậy. Ủa sao cây máu thì nó bị chắn hết rồi. Rồi. Đó. Game gọi là game sale giùm tôi à. Tự nhiên cây dây máu của tụi nó bị chắn hết một mớ. Bắn phát chết luôn rồi. Script win cho nhân vật chính à. Đây xuống đây hết rồi nè. Nói chung là núp góc các kiểu cover bắn bình thường là ok thôi. Hồi nãy tôi khinh địch quá, tự nhiên tôi nhảy vào tôi bắn như thật đó mà. Núp chỗ đấy không được. Đâu rồi? Ủa hồi nãy mới thấy thằng nào đi ngang. À đây kìa. Ôi trời ơi. Dễ vẫn dễ lắm. Vô. Ôi. Công nhận cái cây này nó sấy ác mà.
Thấy bạn ác nhưng mà bạn thấy mình cũng ác lắm nhá, đừng có đứng trước mặt bạn mà bắn nha. Searching for and beginning. Reaper flight. Yeah. Good. Everything still good. Chúng ta đang đi gọi là cướp ngục mà, phá tù cướp ngục mà. Không vào được nhà thì xuống thôi, thằng đó không chết thôi, coi như nó trốn trong đó, tha cho nó vậy. Người thức thời. Ok ông ơi. Okay. Ở đây không có camera giám sát à? Hay sao mà tôi đi vào đây gọi là cứ bắn hết lính là được reset lại cái ống của bên tụi Halcyon. Let's go, troops. Stellar base counting on us. Đó, những người mà chúng ta đã giúp đỡ này. Họ quay lại trả ơn. How do we get to the other side? Ok, đường này.
to the other side, yeah. Well, look who it is. When you go off and get yourself shot, try to avoid taking one to the face. I'll want it recognizable to show to my citizens. My word! You've correctly identified the most recognizable man in the colony. Remarkable. It's a wonder what Phineas saw in you. Then again, he's an insane person. Thankfully, he's our insane person now. A proper company man. Performing agenda. Ready, let's roll. Này thì Rockwell. All right, MSI. I'm not one for rousing speeches, but the captain needs our help. So get in there and fight. Wait for fire. Serves you right, Dream. Ông anh vẫn còn sống tới giờ này à. Thằng cô đợt trước chúng ta giúp. Tôi nghĩ ông Phoenix bị tẩy não quá. Captain, you have an uncanny talent for complicating my life. Yeah. You've disrupted the balance of power. You've upset the natural order of things. You've introduced uncertainty, and there is nothing I despise more than uncertainty. Dạ em sẽ đi mày tất nhiên. Typical. Running your mouth in the middle of a crisis. It's almost as if you delighted chaos. My reports describe you as one of Halcyon's strongest people. I think of you as a brute. I should have dealt with you a long time ago. You were always too dangerous to leave unchecked. I'm not surprised by your arrogance. You've been prancing about the colony for entirely too long, with no one to put you in your place. Leaving you alive was my greatest mistake, but it is a mistake I intend to correct. I have Dr. Wells in my custody. Once I've secured his cooperation, I can move forward with the program. I can repair the damage you've done. I can set things right. Yeah. I'm aware of your propensity for violence. Halcyon is a bloodier place because of you. I wish you'd simply cooperated with me. You're the finest marksman in Halcyon. You could have been my gun. Nah. If you insist. This prison is equipped with an automechanical warden. I've had it programmed to eliminate you on sight and rinse your remains down a drain. And don't worry. I will inform Dr. Wells that you died heroically or something. Ê, tao là phải làm thịt mày.
Đường vào chúng ta ở đó à? Đường vào bị đóng rồi mà. Chúng ta đi đường nào? Đây à? That's the boss. You can do fucking shit. You people đây kìa. Mẹ đấy, chúng nó có nhiều đó, sức mạnh của chúng nó đòi cản tôi à? Đây. Đây. Get me out of here! You don't know how glad I am to see you. You did the right thing. Akande was a monster. Her death was much deserved, and long overdue. And you lunatic, you broke into the board's own fortress just to rescue one doddering old man. You are absolutely out of your mind, and I can't begin to thank you enough. I'm all right, thanks to you. Akande wanted my cooperation. I'm quite sure she would have beaten it out of me if you hadn't arrived. You've broken the board's stranglehold on this colony, and you saved my life. But there's still so much we have yet to accomplish. You and I are going to have to work harder than ever to save Halcyon. I'm afraid the situation is far worse than any of us ever anticipated. Yeah, chúng ta hết thời gian, chúng ta không có nguồn lực, chúng ta không có thức ăn. Còn vấn đề gì nữa không? Vô hết đi. I would like nothing more than to celebrate this victory, but we have a serious problem on our hands. Earth has gone dark. We haven't received a single message in 3 years. There's been no communication, no signals, nothing. 2 years ago, the Earth's Directorate's frigate disappeared on their way back to Earth. We don't know what they discovered when they arrived, or if they arrived at all. We're in serious trouble, my friend. Do you know what this means for Halcyon? We can't rely on Earth for support anymore. We've been cut loose. We're entirely on our own. Yes, we do. You've done a marvelous thing. You've succeeded where anyone else would have failed, including me. We must begin the revival process immediately, starting with the Hope's brightest minds, and then we're going to fix this damn colony, one problem at a time. We're going to need a leader, and I can't imagine a better person for the job than you. What do you say, old friend? Will you help us? You've certainly earned your freedom. Halcyon is a better place with you around. You've kept your end of our bargain. Now it's time I kept mine. I'll revive the Hope's colonists myself, and we'll get on with the business of saving this colony. You're the best thing to ever happen to Halcyon. If you want to take it upon yourself to lead this colony, you have my support. We're not a colony any longer, are we? Our last connection to Earth has been severed, and so we have been set free. Our future is uncertain, and no one knows what tomorrow holds. Exciting, isn't it? The OSI teaches that everything in the universe happens according to the grand plan. But the stranger that arrived in Halcyon was an unplanned variable. From the moment he landed in Emerald Vale, his actions altered the course of history.
The events on Tartarus brought about the end of the board's authority. But the board's mistakes would haunt the colony for decades to come. The damage they left behind would require the work of a generation to repair. Dr. Phineas Wells began reviving a handful of the Hope's colonists. Engineers, scientists, technicians, and intellectuals. They were among the brightest minds the Earth had ever sent out into the stars. The Hope scientists and engineers woke up in a colony descending headlong into total collapse. With no way to return to Earth, they had no choice but to band together and devote themselves to the cause of saving Halcyon. The people of Halcyon were nothing if not hardy. In the absence of the board's authority, many of the colony's settlements banded together with a single purpose in mind: survival. Life was especially hard in the years to come. Some towns dissolved by attrition and starvation, but most of them found a way to carry on. In the years to come, Halcyon was forced to reckon with its newfound freedom. The board was gone, and for better or worse, the colony was responsible for its own destiny. Between MSI's worker-centric policies and the iconoclast's manpower, Sanjar and Zora were able to rally many of the Terra 2 townships to their cause. MSI's workforce swelled, and the iconoclasts enjoyed a significant surge in their ranks. The board was too distracted by infighting and internal politics to stop MSI from becoming a powerful corporation and a refuge for townships that might have fallen through the cracks. Consumed by paranoia, Lilia Hagen took Sublight Salvage in a controversial direction, openly accusing board officials of an extraterrestrial conspiracy. One day, an accident at the Groundbreaker's docking bay silenced her forever. Time would tell if her replacement could keep the Sublight family together. The collapse of Edgewater left its workers bereft of any purpose in life. Most of them made their way to Adelaide McDevitt's camp, hoping to ingratiate themselves into her favor. Adelaide accepted only a few to her community. The rest were turned away and likely died of starvation. Nevertheless, Adelaide's camp grew into a well-established town. Adelaide McDevitt refused to cooperate with the ongoing effort to save Halcyon from collapse. A sympathetic deserter stole a copy of her research and delivered it to the Hope's scientists. It is unclear how useful Adelaide's research was. An optimistic estimate suggests her work may have bought Halcyon another few years of survival. Adelaide would never know. She died that winter. Under the leadership of Junlei Tennyson, the Groundbreaker held firm against corporate influence. The ship's mechanical stability gave Junlei the time to educate a promising generation of engineers, schooled in her family's traditions. The future of the Groundbreaker looks promising. The rediscovery of the Hope and the abandonment of the lifetime employment program forced business to come to terms with some uncomfortable realities about the state of Halcyon. While Byzantines were reluctant to surrender the luxuries they'd grown accustomed to, the board's diminished authority gave them little choice in the matter. Nearly everyone had to learn to make do with less. Some even had to get jobs. It was a dark time indeed. Even the Gorgon asteroid, though a distant enigma to most of Halcyon, felt the aftershocks of your actions. The destroyed Adrenatine synthesizer became a symbol of the board's cruelty, and a rallying point for Wells and his scientists as they sought to build a more humane, ethical Halcyon. They cleared the dead from Gorgon's laboratories and repurposed them to aid in the crucial work of solving the colony's nutrition crisis. Gorgon, which had once sown death and destruction across Halcyon, became a source of hope and renewal. The Gorgon Project's final explosive end was bittersweet for Olivia Ambrose. She wandered the colony's fringes alone, searching for others like her who despised the board and meant to destroy them.
In time, she found Phineas Wells and his cadre of scientists, and she joined them in their efforts to save Halcyon. For a while, cái kết thúc đẹp cho she Halcyon. even knew an uneasy peace. But for all that, Olivia found purpose in Wells' project. She was always haunted by the memory of her daughter, Minnie, who hadn't lived to see the better world they were building. Kết thúc đẹp cho She bà never mẹ did và forgive herself for the horrors her work had wrought on cô đơn. Halcyon. But she remembered fondly the daring captain who'd put an end to it at last. In spite of everything, the Gorgon asteroid remained a sobering reminder of the potential for progress and disaster in humanity's most ambitious efforts. The Rizzo's company in Halcyon dissolved after the collapse of the board. Needless to say, the launch of Spectrum Brown was indefinitely delayed. A stockpile of Spectrum Brown remains buried deep beneath the ruins of the old distillery, abandoned to time and attrition. With the dissolution of the board, Ruth Bellamy found herself without the two constants in her life, Byzantine culture and her sister Belinda. In the face of this new reality, she struggled to find a direction for her life. The colony had moved on from Halcyon Helen and would require new heroes in the years to come. And so Ruth Bellamy decided it was time to exit stage left. She quietly disappeared from public view. The dissolution of the board did not mean the dissolution of the ambitions of Cedric Kincannon, the charismatic leader of Sublight Underground. Cedric offered Slug's transportation services to the newly thawed colonists and set to work ferrying resources and food wherever they were most needed. For better or worse, Slug headgear became fashionable in the following years. As the board began to disintegrate, Spencer Woolrich found himself at a crossroads. Cling to what little stardom remained to him, or help usher Halcyon into its new future. To the surprise of many, perhaps himself most of all, Spencer chose the latter option. Having learned a variety of different skills in the many different roles played throughout his lengthy career, Spencer founded a radio serial dedicated to staying alive despite the odds. His subjects included how to survive violent encounters with only grazing wounds, dispense one-liners for tense scenarios, and, of course, how to look good doing both. After a brief attempt at dating Helen as one person rather than two, which both Bertie and Helen found too strange, Bertie struck out on his own to try his hand at raising woolly cows. Many of his former teammates nuôi woolly cow, nuôi bò lông, nuôi bò lắm lông. Cow the team had originally plied with alcohol. The dairy farm thrived under Bertie's leadership and care. The dairy rangers privately believed that the woolly cows softened Bertie's temper considerably, although the only one brave enough to say this to his face was promptly headbutted. Due to the board's dissolution, many of the Prophet's old customers no longer found quite the same value in productivity seminars that they once had. With her business drying up, the Prophet chose to đúng là cái DLC sau cái DLC thì chất lượng này, cái DLC có nhiều ngã rẽ cho câu chuyện. On Eridanos found clues leading them to a seemingly abandoned bunker out in the wilderness. Inside, they discovered horribly mangled corpses, sacrificed to a blood-scrawled portrait of a sprat-headed deity. The Prophet was not among the bodies. After being unceremoniously ejected from the crew of the Unreliable, Max, disillusioned, tried to rejoin the OSI, but was defrocked for leaving his post in Edgewater. He lived out his days as a common laborer in a dying company town,
Parvati didn't survive her adventure with you. Before his untimely death, Captain Alex Hawthorne had plans to restore and modify, for combat purposes, a sanitation and maintenance automechanical Vẫn còn 3 nhành mà tôi không hồi sinh. state of disrepair in Emerald Vale's scrapyard. That unit remains broken down and forgotten in the unreliable supply closet to this day. Yeah. Minister Clark was released from house arrest, and his contact with you gave him a sense of renewed purpose and vigor. Once it became clear that no help would be coming from Earth, he threw his considerable efforts and talents into helping Halcyon manage the crisis before it. As for Dr. Phineas Wells, he spent his remaining years in his orbital lab. He eventually came to terms with his own past, and was able to forgive the mistakes of his younger self by devoting his remaining years to serving the colony. Dr. Wells was able to revive many more scientists and engineers than he first expected, thanks to the additional batch of chemicals you stole from the Ministry. Wells never forgot about the human lives that were lost in acquiring these chemicals. In the end, Dr. Wells was able to save every scientist and engineer aboard the Hope. Over the next decade, hy sinh 10 người cứu được tất cả 2.000 người trên con tàu The Hope. Halcyon saw a period of rapid technological and Tôi thấy scientific advancement. theo đổi lời. Breakthroughs in dietary supplements saved the colony from starvation. Geoengineering projects and social reforms began to change the structure and character of the colony. Dr. Wells laid the groundwork for the project to save the colony, but he would never live to see the fruits of his labor. He passed away a few years later. His work was carried on by the scientists and engineers he revived. Today, Halcyon has stabilized. The people of the colony work hard to adapt to the new circumstances. Nearby colonies send aid and supplies. Life will never be easy in Halcyon, but for the first time in its history, there exists a sense of real, genuine hope about the future. And what about you, the unplanned variable in the history of Halcyon? You brought an end to the chaos on Tartarus, and left Dr. Wells to his own devices. The affairs of the colony never distracted you from living out your own dreams, to captain a ship, to sail the ether, and to earn a reputation as the greatest spacer Halcyon ever had. No one knows what's happened to Earth, and no one knows what the future has in store for Halcyon. All we know for certain is this: the name of the Unreliable and that of its intrepid captain will remain the subject of countless stories for years to come. Yeah. Một cái ending mà phải gọi là khá là như tôi mong muốn, ngoại trừ duy nhất có một cái colony đầu tiên. Bà đầu tiên mình cứu, bà từ chối, không phải từ chối, bà không có khả năng hỗ trợ. Bà ấy tư tưởng khá là cũ nên là bà ấy không có khả năng hỗ trợ cái colony, cái Halcyon nữa. Ngoài ra còn lại tất cả tôi cảm thấy mình đều làm đúng với lương tâm của tôi. Ai cần xử lý tôi xử lý hết rồi. Thì những người còn lại sống thì đều là những người tôi đánh giá là mới được sống. Còn cái ending ra khá là hợp ý tôi. Tự do, dân chủ, không có gì gọi là cố định cả. Follow đi mua on. Yep. Đấy là ending của tôi với game The Outer World tập 1. Xin cảm ơn tất cả những ai ngồi xem stream tới bây giờ nhé. Có vẻ như là bây giờ chỉ còn credit thôi, còn credit thôi. Thì cho nên tôi end stream hôm nay với mọi người. Ngày mai sẽ là chương trình Dota cùng với ông Dora và những quả kèo. Ngày qua để tôi ngồi tôi xem mấy anh bạn để chơi như thế nào. Bây giờ thì cảm ơn mọi người nhé. Tôi xin phép end buổi stream hôm nay. Tạm biệt mọi người.